fate. But how we choose to do it is up to us. Uncharted lands of dead soil. Get that, need to break open the map. Down his fellow ninja! Zhao the shroud. I don't know. From T1. They way, he's under attack. Than what we saw yesterday. I think while B might not. Soul Laners are stacked up. Carrier goes right. I feel like these teams are what I've been saying. Immune the ulti coming through from they did yesterday, and they're going to come in here with a little bit of a chip on their great. This feels like a because he had the stop. A perfect execution comes forward, has the overstep the end. This feels like a flashy as some of the this feels like a king at home. The fights. The perfect execution. Away from that one again. I mean, this one up tier to potentially have won the game. Group of raw. The hill. Much. Thank you. Put off a good game here as we head into game. Last time around, it didn't go too well. And Korean player went. I could also happy with the 5 point.
when they race E30 The faces of Foot Esports behind. they have kind of turned things around immediately. Let's Point out a little bit here. the faces of Foot Esports. Wicked game. No. The faces of Foot Esports. She finds one for top, but it's a 2. That's a 2. Bard very low. TC after PTC. Let's throw it over to our analyst desk to see what they have to say about it.
everything they want.
lấy công chuyện này. Everything we once knew is gone. We've become drifters, roaming the wastelands, scouring the wreckage for something to hold on to, searching for someone to light the way forward. For something to hold on to. Đây, đi trong lụm nào lụm đi. Xong rồi. Rồi lụm ghế đi. Ai ơi mà. Oh my god. Ủa? Gì vậy? Ôi trời ơi. Chết rồi đó. Chết rồi. Chết rồi. Rồi chết này vậy. Rồi chết chứ mày, chết rồi không đó. Lộn ngoài để mày nhắc trốn rồi. Thằng cậu vậy. Lộn. Mày trốn má mẹ. Cái gì nó nhấn bự được không? Thèm quá. Nhiều quá. Đây đâu phải. Con lên đậu thấp rồi. Bán nhà bán cửa. Làm cắt cà lẹ với ăn lòn. Cái này ngọt gì? Tạm nói dài. Thằng stop luôn. Stop nó bỏ đi sắp. Trời ơi. Quỷ ra. Ủa. Đến nào. Mẹ nó thấy không? Không. Cái bò bò. Nghe luôn. A lone bandit scouting the area around the colony saw his opportunity and grabbed one of the colonists that was scavenging a good distance from the colony center. Nào đi. Đủ quá mày. Đây chứ bạn đồ nó mua. Còn đây, hỏi tao. Không đó. Ủa thì tao ngáp nó quá hả? Nhá đã. Em nhá luôn.
Rồi luôn. All right. Aborting mission. Moving. Thôi em. Tới vậy đó. Không. Rồi đây, chợ. How may I help you? Rồi, lộn lấy xi này. Mày đủ má rồi tới rồi con. Có chào gì không? Đó, mày muốn yên. Tao để cái tay tao. Nãy mày vậy? Ý vô nãy mày vậy? Trời ơi! Tỷ mẹ cứu anh cho em! Tỷ mẹ chống lại em! À, giận chết! Đâu nó đánh nó kìa. Ồ, vợ cái rồi. Nè, ở kia đó! We've reached a milestone. We won the battle. Cái này là sẽ không có làm. Chơi luôn kìa. Nó phải coi. Rồi. Nói hả? Ý mẹ nó hai gồm chối tức mẹ luôn. Lộn đúng không? Mà thầy chạy. Chạy đứng chơi rồi. Chỗ canh. Má tao tao. Trời ơi. Chó này. Quả tán tao nói, quả tiêu rồi. Quả tiêu rồi. Tiếng gọi hay làm tiếng gọi à? Đi nào à? Nó rồi đi, họ nghe ta cho nó chè nó đi, nó. Có tội đâu hết. Hay tội rồi. Đéo chết luôn. Má hay lộn chết kìa. Nè à. Đó nó ở đây chỉ bọt. Đó có đúng không này. Đó có đúng rồi. Tỷ rồi nghe vậy kim chết luôn đúng rồi. Ra đây cái tay nó chỉ hoài kìa. Cái là cái này. Đủ đó. Giờ rồi. Chạy luôn. Giờ cái nào? Nó như cách đấu nó không như vậy. Một cam bên hạ không như vậy. Dễ tiêu cái chút có liệu mà. Hay quy. Lên còn à. Biết món này đi đâu? Yes. Reporting in. What's up? Okay.
What's up? Nè, không hiểu đi, không thầu của mặt hơi lồn, không thầu cũng ngon. Tài đi. What's up? You got it. Nhiều ác vô cái queo rồi em hỏi giá một phiêu mà phần này cái nào út báo gì con gì chứ đâu phải con báo, mà sao báo gì con, sao mà hiện báo gì con Reporting in. Aborting mission. Can do. Bả lò mở lên bấm coi cái này mà xem ký vào mình dễ bả lò mở nào được thì không mà làm sao lá để thằng bả lò em mà Your command? Nếu làm tao tôi sẽ không tao đéo lại lên một cái nha mẹ mày trời đủ mới đéo chết luôn. Wow. Trời ơi lộn cái gì tao cái tụi mày ném bánh vô nó còn ba đâu nữa tỷ mày kìm tao tỷ mày kìm tao còn ba đâu luôn nó cho không biết không á nó nghe vừa chết luôn nó còn ba đâu luôn là sao Your orders? Con cái ba đỏ nó còn ba đâu luôn mày còn nấu rồi nó bé mấy còn chè nè chỉ nó chạy đấy của anh lên hả cái gì không thấy rồi cứ ăn thì chạy còn cái đó nó kìa cái lý do nó kìa rồi đủ quá luôn rồi trời đủ luôn rồi đây này nó ba đổ rớt luôn rồi đeo cứ rồi đủ quá cái đợi cái đầu có hay đọt tiếng đó rồi mẹ nó lột rồi tí ít đủ lột rồi đầu rồi xuống rồi đầu đi Shoot. Your command. Rồi đủ quá We won the battle. hay là chị Hoành thấy rồi con đấy
Rồi cái phần này cái nào The colony saw his opportunity and grabbed one of the colonists that was scavenging a good distance from. sai đó nó thấy đủ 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 da đủ quá trời nó lọc chặt rồi đừng giờ trao ảnh hưởng mạnh phải không rồi lộn không phải lộn quá mấy toàn phải lộn nữa thôi cái đường ra đây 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 cái nó còn đường càng ngày có đâu có có để rồi One of the colonists approaches, looking more than a little. đó đó nước ổn lắm cái này đó cái này để lại rồi tao hối hàng nha cho nè cho lên đi top con lên đâu đó cái này là cho con lên các bạn thì với trong tay thì chơi là hiện ở thì có thể là thì tiền rất rồi có cái này nè có cái đâu được đấy đủ mới vậy không chưa được không? Sao có hình con trai nhiều lắm rồi, hình gái vậy? Trở lại tương lai đủ phải chạy sao tao đi đủ lên còn cái đủ đây vậy what the fuck let's go yeah rồi hay là đất gì nè quá nó lót rồi rồi bốn gác luôn hả? Ơi trời.
Còn chứ anh mẹ đi không biết không biết xe ba xe nè tao quy trước hai một hai cái ở ngoài đây chết rồi nè Your command? Yes? My pleasure. What the fuck? Trời ơi! Trời ơi vậy! Đeo này nè. Trời ơi, có gì vậy đâu? Người ta... Một cái được luôn! Không ơi! Đây rồi. Không ép! Tức lắm mà trời! Bạn lo cái đó nói rồi được lên chết chết nói chuyện nghe rồi nó chết không quay đâu vào We've made a new discovery. Giờ bạn đã thua 12 thôi. Thua bạn về là tay. Coi.
Okay. We won the battle. Complete. Right away. Đâu trái em thấy rồi. Đâu rồi. Người em đây là bà. Đây là một. Đi rồi. Okay. Phải lớp đi nào. Nè sao mà em học nó bắt học cái gì đó. Nè lấy độ nhận cao nó ra chưa cái cắt hết. Gì có cái chết gì chạy. Ồ, má đồ quá tớp áo rồi, tôi đéo cắm tên thấy mày. Cái lông chứ. Dạ, trời ơi, ba đứa nó đồ. Rồi, má nó cắt được. Này trong đó là gì ạ? Là gì? Nó lắp chung mà lắp We've reached a milestone. Đứa còn ở đây. Rồi nè. Ngon những cái video này nó có. Cái gì vậy? Cái video là mẹ luôn. Rồi, cứu em. On it. Ý mẹ. Yes rồi. Ý mẹ nó bữa đầu tao. All right. Aborting Cái này bị mission. lỗi hả? Okay. Bị lỗi em đúng không? Tao. Nè, trời mày đủ quá chạy đi rồi đi Thảo à Không được chạy đâu à. Dạ. bắt bộ bay nhảy cao góc. Nhảy đi cái nhảy. Your orders. All right. Đi lỗi tao à?
mày không phải mày không hai ba hiểu rồi này tao đi coi nhà này cũng hơi biết không tao không cái đứa đi coi thì nó lớn nè anh đi xe này cái ba cô ta tuổi mình gạo quá trời bữa này thế nào lên hai ngày có đủ ba mẹ hỏi tao ra từ đây thôi đó đó thôi đó tay được rồi dạ em thích chạy vô đây đây còn lâu gì bé lên học bé đừng đâm cái đầu vô đó biết không cái đầu trời nó biết hết cái này cái này đi cái đó nó đợi cái đầu luôn nha người ta đi ra mày đủ lợi thôi qua cái này Hiển ơi bạn gọi em nhanh đi chị nào chạy quá rồi nước đổ không phải nè trời đứa này tóc nè nó cứ đâu Ready. Mấy người đậu bớt sao mẹ nó này qua quay cái rồi Yes. Going. Bạn đặt qua đó. Cô gái. Nó giờ nó lúc mà nó để chụp nó khổ nó thảy
Rồi. Ở đây được hết cả. Đây được xe những cái điểm cân những cái đầu à. Ôi nó đi nó bật. Nó thì đơn nào. Đây là nè, qua là nó thì qua cả. Rồi, cái đó là rồi. Yep. Hay cho nào Aborting mission. đúng rồi đó, nó phải gian rồi nó đứng Command. ở đây không rồi có dắt con ở đây hút á quá lộn trật chết lộn trật chết rồi thì cái này chết không chết được quá nó chạy về lộn nữa cặt đây Mission complete. Okay. tỷ mẹ nó chạy nữa đó cái này á đó What you need? Mission complete. Okay. Ready. mấy đứa này học về trong thay đổi của gió học giờ thi mà All right. Aborting mission. Check. How may I help? quá là lộn tao rồi rồi tao 75 tao hố hai em chết rồi sao cái gì có What's up?
Đó, đầu tiên đó, lùi lại, lùi lại. Rồi, 4 cái 6 vậy đi thôi. Yep. Tiên được coi có gì không không lời nữa không có được rồi ba đó biết mà cũng ba cái đơn mà to được mà con ma ơi quan rồi chơi chỗ này Your orders? Uh-huh. How may I help you? Your orders? Mấy đứa à? Em nhớ đâu? Đó, là không chị. Anh cho không chị. Cho xong. Lộn cái không xong thì mình to thì tao không làm tiền này nó chảy. Chơi. Có gì á? Vô đây, vô đây. What's up? Reporting in. What you need? Ready. Yes. Yes.
Ready. Sounds good. All done. Consider it done. Tỷ mẹ kia là quá kia kìa chụp tao kia đi có nhớ đó tập bao nhiêu tí đó tí thật là mấy dạ cứu dạ đi trời ơi tao bay xe thì em cho đẹp play cô ta em thôi bây giờ chỉ có thằng thôi đây đây thằng này đéo đi năm mấy ra chung với mày ngủ mày ngủ ra ngoài em nói em ra ra ngoài thì trước em We have bandits at the gate. người ta lại hai cái máu người ta thì quên đó là 3 năm 3 năm đi thôi mẹ ơi Hú ơi đủ quá rồi. These people have clearly been through a lot. They look frail, and they're likely easy to overpower. But the look on their faces makes it clear they're desperate enough to do anything. Đây. Mẹ tốt giới tao thì thôi. Mày giữ nè. Đi nghe rồi chị ngoại nghe chị cô cái đầu má rồi
Chưa còn bố cả nhà. Đồ má quá nghe. Bố anh mà đúng không? Ngạn luôn cái chìa khóa rồi. Khóa cái ngạn. Anh buồn á, buồn. Anh ơi. Anh ơi, mini ru. Ở trái cọc con tao phải không nằm bỏ mày ra. Đây cho sưng nó ra. Cái sưng nào. Tao. Hiểu à. Đây anh nào về đồ. Mọi người ơi, đây là các sân ra. Tổ nó đây là đi khắp này, đây là đây nó có phải đi coi tao. Đây là không nhận được rồi. Quá. Quá quăng một khối được của nó rồi còn cái gì thì làm á rồi mình đưa cho anh chung cái đi đi chậu đó anh đi rồi em không còn em cái bộ anh ra nói vậy em còn cái bộ anh rồi là anh trùng không che Xe bác ở bên chơi gì đi lẹ cả đi How may I help? Yep. Thảo này nói là mày đi làm mà không? Được không? Được không? Một hai chuyện này hả? Cái đồ nó đá vợ quá rồi đó ôi cái tên nổ có nhà đất nước á anh tức rồi trời ơi đủ quá lâu ơi một xíu hồi chết luôn mày có cái gì nhỏ dạ rồi đi cắt đi cha đó nữa tôi đi 12 cắt được dài nữa không? Đây không phải Trời mẹ gì nó tập không?
Không có cái đâu. Có luôn kìa. Ready. Job done. Going. Your command. Mà em là không có được. What's that? We've made a new discovery. Dạ đây đâu, còn em gì? Giờ chị Phú. Quá bài ngay vô. There are survivors at the gate. A ragged bunch shuffles slowly towards the gate. Yep. How may I help? Cho tao tôi không phải cả. Hả? Ơi, mà đi xa. Rồi, được. Được. Bán thì nó mới Lấy đi. trời Đi tàu tiếp tàu rồi tiếp tàu. Nhớ ơi cho nó đi. Mà mày đi rồi chết rồi. Ôi ngoại em là. ơi ra hỏi anh không chặt đi đó đó mày muốn mày đó đây. nhiều con mà ép ở đậu mấy cái
Anh đi xác minh nó cũng có ngàn rồi đó. Nó xác minh rồi dễ em. Một tí ngày trên một Rồi, chọc nè. Xin. em còn chưa bố được. Còn bố không nghe. Sao? Cái tá sức cầu mà. Cái ta đi. Rồi. Đó, đúng rồi. How may I help? Yes? Ready. Hai trời đấy gì mất được. Xin chào. Đây là gì? Rồi. Đúng mẹ tao. Chỉ một vị cam thầy. Cái này đúng. Mày tích tỷ mẹ ơi. Chú Quyên nè. Sợ quá nó còn mẹ rồi. Cô tao mày thật. Hai chị xe. Đó. Đó. Quá bộ ơi, chí thật kìa. Rồi, đúng ra. Đó. Rồi, tí mẹ chéo một cái bếp lò. Trời quá, có đâu đây kìa. Các bác anh trả phải bự. Đó vậy á, nó xe giá rồi. Ai còn đóng nghe đó cả. Giá quá, nó bơi bơi. Bảo anh có hay bảo gì không? Bảo ơi em xin
Không có luôn á. Cái nước bự này. Cái tụi nó cũng đạp đúng không? Đấy, qua. Em không có bỏ không đọc nào luôn. Đạp vô. Ở đây nè. Một này hỏi đó là một. Không nhớ nha, em không nhớ chừng nào em nhớ thì em mà thể em không nhớ thiệt. Em thì cứ mượn tao nhớ thì đứa mượn dễ vui đó. Thì tao cũng nhớ rồi. Rồi, chứ đừng Cái con đi ngã. Chỉ mày đó sáu rồi nó nữa. Quá nó sáu rồi. em không em bảo. Chuyện đồ đồ quá 5% nữa thôi. Hả? Ra nè, ra nè. Đấy. Nãy giờ em còn cơn chắc bên bộ á ha. Rồi lộn rồi. Mấy ông Quá mày đó. Điện thoại lắm. Ủa gì? Quá. Ủa mẹ. Yes. ơi, chưa lên nè. Uh-huh. Ủa vậy đâu? Người đâu? Nói vô cục đi. Đi. Đấy. Đi đâu? Trời ơi, nét chiêu kìa, tỷ mẹ đó. Rồi xong chép hết luôn. Chép hết luôn rồi. Quá rồi nét chiêu rồi. Giữ cái này này. Mai tiên làm cho người chống đỡ này hả? Rồi. Nó vô trời. Nó đánh nhau của Rồi quá, nếp thì làm chặt luôn. Nó tiền lộn. Nước nghẹn đâu? Nước nghẹn đâu? không đâu. Hay nhẹ cái một cái thổi ra chui ra. Anh thấy sao không? Em không tiền trả rồi đâu. Đừng có lao công ty đâu rồi. Hỏi quý. Nó chạy ra lọc tiền của nó. Trời ôi! Ôi! Chó một cái việc đó. Cả đường con thì đã thấy tiền. Nó bị quá, con trời ơi. Năm cũng có tiền. Trời ơi! Chỉ mẹ hả? Đấy, ôi nghe. Mẹ nè. Wow nè. Anh chơi game kìa. Lại. Đây con này ta nổi đúng không? Đấy, dạ.
dám ghi thì đâu không tin leo ơi. Nói gì kia luôn. Má giấu tiền nó chắc luôn. Rồi giấu tiền chắc luôn. Trời ơi kia này đâu mà giấu nha. Ồ, cái rớt phút lên kèm hỏi hồ hỏi sao không tin sao. Trời ơi, đủ quá. We've made a new discovery. Cũng biết mẹ rồi thôi, chưa đợi nó hay vậy. All cleaned up. Trời ơi, đủ quá ngon rồi, kìa khổ kìa. Hai trăm, coi đi 204. Nước lầm nước lộn. Going. Chết nè, chết bụi nè. Ủa, nè. Nè, rồi, bụi á. Một tiên không một bụi nè. Dạ rồi, tôi cũng đang chậm rồi. Of course. Ai nước chết. Đủ quá. Nghe. Đủ quá, tao chưa có đời nữa để thấy nữa. Đại cho mày. Cái gì chơi nó coi. Trời ơi, đủ quá cô. Cái đi mẹ cô. Ngon quá, nó trời chém tới luôn. Biết vậy á, trời ơi, đồ quá. Chặt vô không phải đồ. Nãy giờ không bữa qua mới thắng rồi đó. Nó còn sao kìa. Cho lục cho kìa. Nó muốn nấu vậy đó. Pin xin hơi cạn. Anh chịu từ đó có gì đây? Tụi má. Anh chịu từ đó có gì đây? Mà cũng chặt quá cao rồi. Chết rồi kìa anh ơi. Nè mày chém đi tỷ mẹ mày chém đi. Tao má chém tỷ mẹ mày chém tao má mày. Nè chém đi tỷ mẹ chém đi. Chém tỷ mẹ. Đi phá đi tao. Tụi má tụi tốt mình hạ nó quét lộn. Ai để kìa. Cái gì? Rồi mà thằng. Cái gì? Má tôi đi hỏi tăng đi hỏi mày. Chưa tới hả? Đủ quá rồi. Hết việc chưa? Mẹ đó. Đếm việc chậm đất luôn. Đấy không? Đâu. How may I help? Thấy vậy mà. Biết trời. Yep. Nghe không? Nè. Đã bật ô rồi.
Ủa bỏ mình về em rồi. Đủ má nó có đờ lên nữa đó. Chào chà. Đủ quá. Chạy áp lộn. There's a new quest available. The recent stormy weather might have cleared the air around some of the villages that have been inaccessible due to high amounts of pollution. The recent stormy weather. Trời ơi, quạt đó. Chạy quá rồi chạy à. Cái này đến rồi rồi đủ quá, tao đứng chụp tay cái bom cái khỏi dí luôn, tao không chụp cái nào quá cái gì đây ý lại rồi sợ tao chết luôn chứ Đều. nó bùng vào cái lò nó Đây trời. má nó bùng vào cái tái luôn đi chứ má con Sina này mà có chơi là đủ má lên Vô đi đâu. chỗ đây cái chỗ này gì cái bụng đằng nữa nó bà tao cái trời được rồi go Tin luôn. Bây giờ người ta trời ơi lát chạy tao nước này đi trời. thì cô biết gì nè dơ bãi nấu quá lên chạy All cleaned up. bị trách nhiệm kìa quá đi đi không tạo What do we have? chứ thì biết nữa Aborting mission. thôi không chịu đứng thôi hả nói gì vậy có một chỗ Right away. How may I help? rồi đủ má nó trời luôn Not going to happen. Mission complete. má đầu một đéo kịp luôn má đâm tầm Sure thing. cái má mà cái số hại đâu Yes. không có rồi gì đó ngoài chỏ lúc chơi nữa má tao cũng được phải đập chửi đó các bạn nha nó hồn
Rồi. Thôi, nó dở lắm. Phải. Đây nha. Không có thời gian có làm gì mà nó nhét vậy. Có nó chấm rồi. Nó bạc quá. Sao? Chở mày hả? Đúng không? Dễ giỏi quá. Thôi. Rồi. Cái thác rồi, cái thác rồi. Gợt vô luôn. Cái gì vậy bà nội? Everything can change in an instant, whether or not you're ready. This wasn't the world I wanted, but it was the one I found myself in. This time I'm ready. Because I know war.
War never changes. I have a question. The only question that matters. Would you risk your life for your fellow man, even if that man is a synth? Beneath the Commonwealth, there is a cancer, known as the Institute. A malignant growth that needs to be cut before it infects the surface. They're the real enemy. Not the Raiders. Not the super mutants. Not even those tools over in Diamond City. Don't shoot! I swear, I'm not a synth. For God's sakes, we're family! This is ridiculous. I want the truth, McDonough. Protect the people on minutes notice. Side We will be saving humankind from its worst enemy, itself. So where is it? Huh? This institute. How do I get there? Haven't you been paying attention? You don't find the institute. The institute finds you. Imagine the sensation, hear my body call. Get into temptation, feel every vibration. Imagine the sensation, hear my body call. I get you, you get me. I get you, you get me. I get you, you get me. When you hear my body. Cho nên nay hơn 70 tuổi mà tôi chưa gặp cái trường hợp nào mà như thế này. Get down, come on, get down. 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 Following total atomic annihilation, the rebuilding of this great nation of ours may fall to you. That's why we at Vault-Tec have prepared these educational materials for you to better understand the 7 defining attributes that make you special. Today we will focus on strength. In the wasteland, essential supplies will be scarce. When an item of value is found, keep it close and away from bullies.
The stronger you are, the more you can carry. Be sure to know your limits, or you may find it challenging to escape from hazardous scenarios, no matter how strong you are. There are other situations where you may find yourself in close proximity to unfriendly neighbors. For such cases, you must learn to defend yourself using your natural strength. Use anything sharp, or sturdy enough to swing. Get creative with your implement, but stay reasonable. And look for anything that can further enhance your innate vigor. The greater your strength, the greater the impact. But remember, some moments require more than muscle. Keep doing your chin-ups and push-ups, because there's more strength can do for you. Swing for the fences like the pros, crafting specialized protective gear to keep or building clever weapons to wield it. Regularly study your Vault Tech provided materials to prepare for service. On our fantasy teams, like nah. On the other end, So always does super well on fantasy, and in general, I think Dynamite's going to come out kind of swinging a little bit, and they're going to solidify their spot in the top 8 quite early on. That built-in modesty seems like a staple of PUBG. I don't know any players who pick themselves on their own fantasy teams, which is that should be a rule, though. It's a right. It's a travesty to me that they don't do that. But that said, we're going to see what happens today. Cerberus, hopefully they make a jump. We're going to find out because it's time for us to get ready for game number 1 of the second day of Group A. This is PGC 2023. Tôi mà khó tính như không về là chết. Không, nó bắt đầu không ổn rồi. Hello PUBG fans, and let's get everything underway for PGC. Day number 3, we're back with Group A. And Group A was one hell of a treat to kick off everything. I mean, Tiamat was just wild and has a lead. That's something to talk about, but really it's going to be about how they deal with it. Instead, we need to be focusing on the top 8 teams and who's going to be going on to the winners round. Exactly. Everybody else beneath them. A few teams probably doing okay. I mean, T5 Sonics probably fine, almost assuredly, as long as they don't zero out for the day. Tiamat's in, we know that, we're done with them. But the cool thing about this group, because it was so top heavy, is literally anyone has a chance. I mean, I was talking to XO today, spiritually, they said, look, we might be on a bad day 1, but all we need is that one game, that one chicken dinner, and we can turn things around and get to the top, and get at least into the top 8 again. There are so many fan favorites inside of this group. I mean, it's a group of death, yes, it's going to be hard to play in, but so many like hopes and dreams for what's going to be going on for the rest of PGC are going to be decided what's going to be happening now and the path that they're going to have to go through, right? Going through losing brackets, there's still last chance. There's a ton of stuff, there's opportunities that can come out of
of this, but getting that easier pathing with the winner's bracket is so để anh em có cái sự tin tưởng để mình học vô mình, đúng không? Đúng. Đừng có để Yeah, so pretty interesting. Like the word on the street is that Danawa is going to continue to contest their drops. They're not going to back off of any of these hot drops, Matt. So I'm pretty curious to see if that is going to be the case. I mean, Danawa has in the past kind of shown at least some flexibility, but here coming in as one of the top dogs, they really wanted to strut their stuff. I mean, they really wanted to bully some of these other teams, especially on Erangel, especially Cerberus, who is also another team that a lot of people consider a top dog, to get the hell out of farm. And I mean, Danawa's in a really thick spot right now. Day Trade, Space Station Gaming, Danawa, all 39 points, man. That's absolutely crazy. Just 1 point back behind that, then we're going to have Cerberus. But right above Day Trade at the 39 mark is the big jump into Sonics. So they are doing a good job of weathering a lot of these early game, I guess, shenanigans that are happening to them. But to be committed and say, nope, we're not making any modifications, we're just going to deal with it whenever you're in the thick of that is a bold statement. It is. And here's the other interesting thing. You know, with Tianba, seeing them on your screen right now, having such an unbelievably dominant day, you know, 3 chicken dinners on day 1, they're in a position to be kingmakers here. They can come out and say, we want to mess with certain teams. They don't, I mean, most teams will just play their game, but they do have an opportunity here to kind of say, we want to mess with Danawa a little bit today. We want to see if we can send them down to losers, because Chumacera is normally Tiamba's drop spot on Miramar, for example. So if we can, say, take one of the not only best teams out of the equation, we also get our loot. We want to mess with Danawa a little bit today. We want to see if we can send them down to losers, because Chumacera. Those sound like they're on yellow. Oh, we left as well soft. Oh shit. Oh yeah, guys, no, I started my word.exe. Oh no. I wasn't watching MotoGP in 2021 anymore. That's one thing I know, because I don't know about, like, Fabio. Oh, no, Kinetic. Oh, I hope you feel better soon. Losing your voice when you're sick is the worst. I hope you feel better soon. I watched a bit of, gymnastics this weekend, like, TV channels. And we watched a bit of, it was the University of California against the University of Utah, like women's gymnastics. So you have like the floor, you have the vault, you have the double bars, you have bollock. We call it bollock in this. I don't know what we call it in English, but it was really nice to watch. Like some of them were very, very skilled. I always used to love watching that at the Olympics as well. I'm currently down in 4. What's a bar? You have double bar. Take care of this. Have a good rest of your day. I appreciate They've got that flex points that they can work with. And this is something you often see. Teams will be at the top of the leaderboard, but you'll be like, no. We're going to play it safe. We're going to do everything else like that. They let that lead slip away. I love a more proactive play. I know the Danawa players don't like, specifically players fans don't like to hear this. But this is exactly what you want to do with that lead. Is you want to be flexing out. You want to be making sure that everybody respects you. Exactly. And they even got the high ground there in Monte Nuevo. So this is good. I mean, the bus was 0 bullets. Danadol, what happened there, bud? Every gun spawns with bullets. I'm not sure how you got the gun and not the bullets, but I'm not, you know what, I don't know. After his performance on day 1, it's just a threat. If somebody sees them and they're like, oh, that could be the T5 players, leave them alone. Danadol, it doesn't matter. Yeah, you do not want to mess with Danadol. I mean, the exciting thing for T5 here is they're a team that
so far this year has kind of impressed us with their smarts. This is what I was talking about. The high ground, really nice here, 4-7-7, but Onyx has a mini. He's got an opportunity. Oh my God, no. Not like this. He's got Panzer Faust. This is a super low economy situation. Good talk! 7-7! I mean, my God, this guy is just wrecking people this event. He's incredible. All of Tianba on fire this event. All of them. Well, I don't know if anybody caught it yesterday, but Sungjiang did actually shoot a Panzer Faust out of the air. Maybe unintentionally, but I was just saying, you know, with that Panzer Faust 7-7 hands, I'm like, just shoot at the Panzer Faust because it's coming out, see if you can catch it. But it almost created its own problem, right? The explosion blocked out the vision on where that rock in the positioning was, so he couldn't line up. And the opposing side was like, oh, he's still on. It threw Sungjiang off. Yeah. It's a pretty rare event. I'm not gonna lie, I had to go back and look like 3 times to confirm it. Just to be like, am I that old? Is my vision that bad? Is there a tree there that I don't see? Nope. Exactly. And I'm like, is there a branch there? Like, I'm not sure. So after all of that work, Onyx is down, but it looks like they might be able to sneak over and get him. It's going to be close. You can see Loki's a bit afraid, but 7-7 just doesn't have the ammo to do anything. Oh! And Loki says hell no, gets there in the last freaking second to save his boy. Unbelievable play from Loki. I was hyping him up yesterday as one of those players who could be in contention if Danawa could win this event as the greatest of all time. And a play like that right there, folks, is why. They don't want to back off of this. They want to counter the statement. Okay, you got that lead. You got the points to play with. Well, that just means the fact that we can get 3 points off the start if we can take you out. Yeah. Nice feeling like this is so mean, but I love what Soul is doing here. Retaking the high ground, trying to cover some more angles. Now, Pow Pow might have spotted him there. I'm not sure. But it's a pretty good formation now for Danawa. They're a little bit split, but they're able to reclaim some of these better angles to look down on his Soul and uses it to perfection. This is just exactly how they wanted this one to go down. Getting more and more control. They've kind of repositioned up on this hillside, now starting to do the punishment. And you notice on the mini-map, Tianba's a bit separated out here, and now it's going to become in a very dangerous spot. Shot's not going to come out yet. Again, it's going to be ZYY. Lin Shu's going to have a good vision, but not going to be able to get over to his teammates, really. Salute's going to be on the opposing section of this one, and the reposition coming out quite beautifully for Danawa, as they're going to be able to kind of hold that low ground position. Looks like they were seeing if anybody was going to go for res, but that's just done. 10 seconds? Yeah, Salute doing a good job here, recognizing the situation, getting behind some cover, expecting a grenade to come out. Shotgun in hand, though, for Lin Shu, but with this AK and the Mark 12 to back it up for Salute, I don't expect him to get super close range. Well, if he can help it. It's kind of getting closer by the second. With this terrain piece kind of forces this. Lin Shu has an option to get right up on top of him, but Soul holding the other angle, protecting him, realizing it. It is going to be Lin Shu that spots that out. Now goes for a bit of a spray, realizing he's in some trouble. ZYY is nowhere near this. He's just playing anchor position. Lin Shu's all by himself. He has to make this happen, and my God, I don't know if you can. To make it worse, Soul had hit a headshot there with the AK, and that's going to be the go word for Salute. Ooh, sprays coming out on both sides, stepping and trying to go for the shotgun blast. Doesn't connect. Danawa coming up big and punishing Tianba for this one. Well, this is a huge start for Danawa. After being contested by Tianba, this could have gone real sideways, real fast. Maybe found themselves looking down towards 6th, 7th place. Who knows how this one would have shaken out if they were just bopped out of the lobby by Tianba. Instead, they stand firm. They control Mountain Wave. And we're talking about that. Already off the get-go, Danawa starting to get some separation away from that. And you were talking about how compacted this leaderboard is. I mean, if you really look at it, Danawa at 42, and then if it were just to take down 13 points, man, look at the drop-off that we're just going to move down into, all the way down into that 27 range. All of these teams right at the break point, one solid game can secure them, but anybody that's still down in the bottom 8, 2 games will get you. Exactly, Matt. Exactly. I mean, it is a really open lobby right now for anybody to get themselves straight into that winner's bracket to avoid the losers. Flash has the Dragunov. Pretty good opportunity. Got a highlight coming up here pretty shortly, but Flash is going to get those shots to go. Just good lineup into that one, as it's just going to be a good setup. Now as Day Trade has gotten a bit more of attention that's going to go on around them, that means that they're going to have to focus up, specifically up into the north. And now Kailu's going to be coming in back behind Day Trade, so they're going to have a lot of targets to keep an eye on, as T5 is going to be one of the teams that we're going to take a quick look at these highlights. Just a minute here. T5
We're gonna take a look at what T5 is capable of. Move it back. What the fuck are you doing? Oh man, Stay there. Stay on those are so satisfying to watch. I mean, it's gotta feel bad when you get hit by them, but goodness, is it so fun to see those just arc through the air and obliterate teams. And I mean, T5 has been the thing that's really impressive about T5, Matt, is not only are they like clearly really smart, but they've adapted to some of the new utility, like the pickups, the mortars, those kind of things, really quickly. And we haven't thought of them as necessarily a high, fragging team, a high firepower team, but they've really proven so far this event that they've worked on that they've picked that up. Bro, it's about time to start calling them T10 off the amount of kills that they're getting every single round. It's putting in some work. Tyloo down to the south of Daytrade, like we were talking about beforehand. Shin's going to be on the high ground over in that Chumacera hilltop. He's going to get autonomy over there with it. So the rest of the squad's going to be moving to the opposing hillside, just a bit more to the west and getting high ground onto Daytrade, who already has a read in that. You can see it's going to be Flash, the rest of the crew. One other person with him. The rest of the crews are running a 2-2 split right now. Ascend's going to be just to the north of that point, as we do have the system kind of making its way over there into the west, but not necessarily a core component. Meanwhile, a bit more to the northeast, we're going to have Sonics over here contending in with Falcons. Cerberus going to be to the south of them, and Petrichor Road kind of running a 2-2 split in a pretty similar position. Yeah, Exalt's found a couple knocks here onto Falcons. Capitan pretty far out from the rest of his team, plus they had another knock in the gas station, so they're in a bit of trouble. I mean, Capitan is dead to rights, and I think Sonics are trying to steal it. Let's see if Art can get it. He does. Nice job. Tickleton going to give him a few parting shots in the back for it, but I mean, come on. It was his knock. Sonics are trying to steal it. And this is in that valley. Well, I can't really say the valley. It's towards that area into the west of Picado. So the hillsides, one of the reasons why you see it a bit more barren. Brickyard getting some love, though. Got to love to see that as Danoa still on the hunt, man. They really want to make sure that they ruin Tiamba's day. Oh, they're pissed, dude. I mean, they should be. Like, this is like Danoa did the thing that they were supposed to do here, where Tiamba said, they fluffed out their feathers and they said, we're going Chumacera, and Danoa said, okay, fine, we'll go Monte today. You can have it. We're not gonna make a big deal out of it. We got to play for a few more points to make sure that we're gonna be getting into the winner's bracket, and then maybe later in the day we can mess with you or something. But instead, like, they chased Danoa into Monte. This is Tiamba's own doing here. Not that Tiamba gives a crap. Like, they're fine. They're in the winner's bracket already. So for ZYY, this is all just freebie points. If you could do some more damage to Danoa, or Danoa vice versa can knock Tiamba out, great. Everybody's going to be happy in some ways. If you're a solo, this is one of the better areas to kind of hold down and hunker and hide into, because it's just such a dynamic reposition. So Danoa is going to get some separation away from them. Petrichor Road looks like part of their duo is kind of shifting around and trying to get everything set up. But it's all about like these different dynamic positions, as we're in this area where verticality in the hillsides is going to make it very, very dramatic for these teams to try to rotate. Most notably, you can see what's going on with Daytrade right here. Having to go down that hillside and then back up can really lend yourself to being harassed at range, which Brex is trying to exploit. Yeah, and this is good stuff here from both teams. Brex is trying to keep their player. It's Chris who's up front, as always, kind of one of those players who likes to be out on his own, likes to kind of feel things out, but with Daytrade just barely getting ahead of him. I see Cerberus used an emergency pickup in front of Daytrade. They could potentially punish this if they want to. It's going to be close. Going to be landing very tight on this one. Daytrade's going to have to stop for just one moment, figure out what's going to go on. Petrichor Road does have some vision in the backside of this one. We're looking at pretty much an MPL circle. It's going to have Monte Nuevo inside of it, just to the northeast of center. Danoa making reposition, pretty centered up in it. But this hillside, where we're seeing all of this attention, Petrichor Road, Cerberus, Daytrade, Exo, V plus Kia also over here, Tyloo down in the bottom part of this hill. This is going to be a core component. This is your safety area, and so many of these teams are praying that the circle stays shifted
shifted down to the south, because if it goes to the north, in that northwestern area around Monte Nuevo, that means that there is the giant field just to the west of Monte Nuevo that is going to cause so many problems. Yeah, and to build on what you're saying, the concern here for some of those teams is going to be that it's more likely to go north than not based on the land ratio, so it just depends. Sometimes circles don't, we've seen at this event that sometimes the land ratio is, you know, maybe not always as in play as it can be, but typically speaking, these circles do generally drift north towards Monte Nuevo. A lot of times they end kind of right about where Donovan and Petrichor Road are. But here's the problem. We do have a big chunk of this western roll. You can see that Ty Lue is driving across it right now. It's probably, what, maybe 10% of the circle, so that means that as we're looking at things shifting away, it should move to the southeast. But after the games we've been casting, the way that we've been seeing these circles pop, I wouldn't count on that logic, because, man, they've been kind of going where they want to go. It's either going to go north or east. Like, it's very, very unlikely to go southwest. That would be the most unlikely. They should be able to go back and upgrade those starter items. They want to put this tight. Whereas, you know, Sino would love a protector overnight. It is Miramar, I guess, you know, the good, the bad, and the ugly, right? Those are big power spikes, especially when you have to defend not only against that hood is way longer than you think Dragon Fire Giant. It does have quite a bit of reach, and the tires are, and the front fender as well is very low to the ground. Really, really cool. Using the sandstorm as an opportunity to get your emergency pickup to kind of block out what's going on in this vision. It looks like they might just be waiting for it to entirely pass, but it also means that people aren't going to be eyeing into that direction as much. So it shouldn't be too much. The bar is used by Mike. Lazo's got pretty much dead. Oh my god, David son of the Mike. Mike just going to get the lead, and that might stall out the Dragon's push in its entirety. In fact, Cyclone Spin wants a little more, goes in maybe for too much on his own. He's going for the crits on the Lazar. Lazar gets the stun, does find the kill, but might sacrifice his life. Is anyone going to hit anything here? He's walking away. He's getting away with Murder Aurora deep in there, but Paul gets pushed out. The Ferrymen just don't have... Last vừa hạ gục được MX đến từ Falcon. Hầu như là những cái tuyển thủ chúng ta đang thấy ở đây, kể cả bên phía đội của Falcon cũng như là V7 Champion thì đều là những cái anh chàng tham gia những cái giải đấu quốc tế khá nhiều lần rồi. Ngày hôm trước thì chúng ta cũng sẽ nói về việc thay tên đổi vận đến từ V7, có vẻ như họ đang bắn tốt hơn thật. Americano đến từ đội hình của Diplus Kia knock out được một người, những Himat hạ gục được Jim G đến từ bên phía của Fake Clan. Một tín hiệu tốt, có vẻ như là tình huống bắn chim đã mày đừng có bốc quét. Face khi mà đáp xuống họ chỉ còn 3 người thôi, và chỉ còn Fake Clan đang là bên phía đội Fake Clan chắc chắn sẽ không cái gì vậy bạn ơi? Đâu, tại vì góc này của họ hoàn toàn là có thể bị can thiệp bởi những đội tuyển phía xung quanh. Nếu mà bước lên quá là xa ra phía bên ngoài thì sẽ bị bắn. Nhiều đồ dã vào nhà đến từ đội bên phía team Techland và bên phía Petrol. Và bây giờ thì Danawa Esports cũng đã có tân đạn táp di chuyển sang bên phía team Techland rồi. Liệu rằng góc đứng này có phải nơi gọi tên bộ 3 của team Techland nữa hay không? Đây còn với Akita của Exoclan. Anh chàng này vừa knock out với gọi là giao găm bên phía team Ty Lue. Nhưng khoảng cách giữa EXO cùng với Ty Lue cũng là khá xa ở trên đó là minimap. Thì anh nghĩ rằng tình huống này cũng chỉ là hỏi thăm nhẹ nhẹ mà thôi. Còn thật sự với đội hình bên phía team Fakeland họ đang phải lo lắng rất nhiều điều khi mà Petrol còn đang sở hữu thêm cho mình chiếc Summer. Thấy rằng Summer còn có cho mình một cái bộ đồ cỏ trên người nữa cơ. Bộ đồ 3 thì thuộc về chữ X-Lab. Một sự đầu tư là hợp lý thôi. Một pha này thì ôi sai tham minh đến từ vị trí của anh chàng Summer, nhưng không sao cả. X-Lab đổi được một ghost tam đa đem đầu tiếng confirm. Petrol còn đó là X-Lab với một chấm máu rất từ X-Lab mà thôi. Còn Fakeland pha thiếu này thì bye bye luôn, quả nên chất lượng đến từ vị trí X-Lab. Và xử lý cực kỳ chuẩn chỉ đến từ chủ tướng X-Lab. Và xem ra thì vẫn phải là nhờ đến tay X-Lab thì mới được. Phải là anh già đúng không em? Cũng giống một đội tuyển Tây ở đó. Nhưng phải nói rằng cái câu chuyện đầu tư bộ đồ 3 này X-Lab là điều vô cùng hợp lý đến từ đội hình bên phía team Petrol. Nhờ cái bộ đồ kia đó thì X-Lab mới còn đúng một máu để vẫn có thể trả ra thêm một quả nét nữa đến từ Fakeland. Chỉ một bắn chìm rất dính đến từ X-Lab nhưng mà vẫn chưa đủ sát thương. Hai đồng chí Minh với Hằng Cùi 11 có thể hỗ trợ chủ tịch một chút được không ạ? Tôi thấy hơi khó, tình huống Tơn đã dụng rồi. Lại là thêm một tình huống bắn chim thành công. Rõ ràng khu vực cái mảng đá này nó đang trở thành một nơi rất là hút. Và bất kỳ đội tuyển nào đáp xuống thì đều phải mất người. Sonic cũng đã chịu tổn thất tương tự, nhưng tạm thời thì với vị trí này tôi nghĩ là X-Lab bắn một mình thôi. Hay đại ca kia còn xa lắm, và thậm chí tôi đã thấy là mình bị knock out giữa làn đạn của đối phương một khoảng thời gian khá dài. Đạn thì vẫn bắn nhưng mà tôi nghĩ đà này mình phải đi sớm thôi. Nào hỏi lên với team Summer Esports ở trong pha thiếu này, liệu rằng họ có thể thủ được khu căn nhà của mình hay không đây? Không ai khác đó là đội bên phía team rồi. Bắt đầu cũng trả lửa ra là rất xa. Một cái hot cực kỳ hút bom mìn ở trong pha thiếu.
và đang có một cái tên muốn chào hỏi cái tên bên phía team Somebody ở trong pha thiếu này. Liệu rằng họ có thể thủ được khu căn nhà của mình hay không đây? Không ai khác đó chính là bên phía team Exoclan đây rồi. Bắt đầu chúng trả lửa ra là rất rát, một cái hóm mà cực kỳ hút bom mìn ở trong pha thiếu này. Tài còn có nét và lửa làm tốt đến từ bên phía team đó chính là Solar. Chính xác hơn đây là NSG chứ không phải Exoclan. NSG mất giận hai người rồi, đó là Rốt, đó là thêm cả đội mình nữa. Còn một chấm máu đến từ đội bên phía team Station Gaming. Hải Saki đang đẩy tới và trước mặt chúng ta là một Space Station Gaming đã quá yếu, gần như là không còn khả năng chống cự. Điều mà mình cũng như tất cả các bạn khán giả đang mong muốn, mình tin chắc rằng sẽ là sẽ lấy hết điểm kill này. Sharp shot 4K cuối cùng đã nằm dưới sân quản nét và chúng ta cũng chỉ còn lại một người. Mẹ cái Kiwi luôn đấy chứ, tự tin quá đi, lỗi. 1K vẫn còn đang sống, đồ được trả vào. Hải Saki thêm quản nét nữa và đây sẽ là bao nhiêu điểm kill đây? Đó là điểm knock vào dành cho Hải Saki. Vấn đề thời gian thôi khi mà chúng ta không thể tan hết thì Cerberus trả vào và lấy về những điểm kill. Cố gắng hồi phục là bên phía đội Space Station Gaming. Pixel 1K đang bò tới. Tôi vẫn đang chờ đợi tình huống dứt điểm đến từ bên phía đội Cerberus Esports để chúng ta chuyển tới lo những cái vấn đề khác. Nhưng ở phía bên ngoài thì Exao cùng với tuyển nữa cũng đang mất người. Nét mới đến Hải Saki, bao nhiêu mạng, thêm mạng nữa cho Hải Saki, cứ một quả một mạng tôi đánh giá là đổi lại. Đây rồi, lửa chuẩn xác và đây rồi, đội hình bên phía team Petro dừng lại đi top 15. Nhưng với cái tên bên phía team Station Gaming họ cũng chỉ còn lại đúng một người mà thôi. Nào hãy cùng xem anh chàng Rose làm gì ở pha đâu đây. Một tiếng trả đồ không quá chuẩn xác đến từ Rose đâu. Và gần như quả smoke này nó sẽ là phí hoài đến từ đội hình bên phía team Station Gaming. Thật sự đây là một miếng mồi quá béo bở dành cho đội hình bên phía team Somebody Sport chúng ta đã là 4 điểm kill rồi. Trong khi đó thì Sonic đang quyết định thực hiện một tình huống công của bên phía đội hình Danawa Sport cũng như là thành viên lẻ đến từ Asen. Rex cũng như Inonix, hai người có lẽ là cũng không liên quan đến nhau lắm. Giờ đây sẽ phải phối hợp với nhau nếu như muốn sống ở trong pha này. Edwin thậm chí còn rảnh tay quanh ngược lại bắn về phía đội V7 Funpin. Và bao nhiêu điểm mà gục sẽ được dành như bên phía đội Sonic ở trong pha này hay sẽ là một cái kết thảm thương cho họ đây. Danawa Sport tạm thời đang bị xé lẻ 2-2. Họ sẽ không thể nào hỗ trợ cho nhau ngay được nhưng V7 Funpin cũng muốn vào. Chưa kể tới việc là vì sau lưng của V7 còn có thành viên đi lẻ đến từ Tian 3 ở giai đoạn đầu tiên đó là gì? Người cuối cùng của Tian 3 vẫn đang cố gắng bò chân từng bước một để tìm kiếm đường vào phía bên trong vòng bo. Heaven, người có thể nói là cũng thâm niên trong nghề đến từ bên phía đội V7. Toshi knock out xa lút rồi. Nết ném ra cố gắng confirm đi những người đồng hương. Nhưng Glass lại bị knock out outside play zone. Copy shot Loki đang gần như là hạ cũng được một người rồi. Danawa còn 3 người có thể chiến đấu trong pha này. Bò đang đốt kill, Min cũng bị knock out bởi vòng bo. V7 Funpin đang mất quá nhiều thời gian với Loki thì chờ phía bên trong căn nhà. Thành viên còn lại đến V7. Thôi xong rồi, lại thêm một mạng nữa. Heaven đã bị knock out. Sát thương này là đến từ bên phía đội của Sonic. Thì Danawa Sport đã thành công trong việc giữ lại toàn bộ đội của V7 Funpin. Ôi, không sao, knock out ở vị trí đó cũng sẽ là khá an toàn đến từ chiếc Loki hay không đấy, nhưng không. Khi Team chuyển tới và đó lý do vì sao các khán giả tại là Central Last Round liên tục hộ cái tên bên phía Team Five. Cái điểm kill khá là dễ dàng, họ chỉ đến và confirm mà thôi. Và trong khi đó tiếp tục những cái tên khác phải rời cuộc chơi rồi. Falcon có thể mất người trong pha thiếu này. Ở phía bên ngoài kia có quá nhiều tiền đang giao tranh với nhau. Sonic cũng chỉ còn lại đúng một cái tên, đó chính là tên Kickstart, người chúng ta đã đặt ra dấu hỏi ở trong thời điểm ban đầu của trận thi đấu. Một thành viên mới chuyển về đến đội hình bên phía team Sonic, liệu rằng làm được ở trong pha thi đấu này nữa hay không đây? Rất khó tới Kickstart. Ôi, hết đạn đến Kickstart trong pha thiếu vừa rồi. Một viên đạn AUG nữa rồi là có một knock out đến từ đối phương. Và bây giờ thì Asen đang có những khoảng thang mình cứu lại đồng đội và cùng nó hồi lại thêm điểm máu. Cơ hội không nhiều dành cho vị trí anh chàng Kickstart. Sẽ là 3 đấu 1 đến Asen rồi. Và Asen bây giờ sẽ có tình huống muốn di chuyển lên khu vực bãi đá này. Sonic Kickstart, AUG, vũ khí đủ để anh ta có thể đem về những điểm của vùng. Escalate đã bị knock out. Bên phía Asen đang cố gắng đẩy lên, 19 viên đến từ Kickstart, tiếp tục một mạng nữa. Đây là cơ hội Kickstart nhưng không được rồi, địch đông quá. Một mình Kickstart không thể chống được tất cả của bên phía đội Asen, mang về cho được 6 điểm kill với việc đi tiếp. Himat hạ gục bench đến từ bên phía đội Space Station. Rod vẫn sống nhưng có lẽ đây cũng sẽ là mạng của chúng ta sớm rồi. Set vẫn còn nguyên cả 4 người, tay con knock vào một lần đốc đến từ bên phía đội của Exhaust. Rõ ràng là Set đang bắn một game kill quá đỉnh với việc mà họ vừa bắn đội trước mặt vừa nhìn tất cả những đội xung quanh. Chính xác, chỉ có một mạnh chân đã trả lời chính xác câu hỏi rồi. Khi mà cái tên đang có là cái bác này còn ở sau khi đều là 2 điểm kill rồi. Ôi còn tung tăng đi về đi kiểu đi hội vậy. Team Somebody Sport thì đã có 6 điểm kill tổng cộng. Ôi đi thi như kiểu đi chơi. Chúng ta đang có những vòng bóng rất tuyệt vời mà nói từ trước đó.
Đối đội Excel chọn lựa cho mình những khu vực bãi đá phía bên dưới, cùng với đó là xác ô tô. Nó không hợp lý một chút nào khi đây là cái tên Tai Lu nữa cơ. 4 người còn lại Tai Lu, và Tai Lu cũng đang rất khát máu tại game thiếu này. Trước đó thì Atomiu knock out được 1, nhưng đó lại điểm kill dành cho đội bên team set thôi. Còn bây giờ thì quả net của LZ QQ kết thúc môn để chỉ cạnh tràng phết. Top 10 gọi tên Excel. Còn với các thành viên bên phía team Strategy Gaming, anh Bia đâu mình phải chậm lại cái chiêu nữa như một kiểu gì đó. Mình phải chậm lại, mình bê cái ngỗng có vào lộn kìa. Đi ra biết là ngỗng ra chơi cái bước này đây có lên ngỗng gán lép nha, ngỗng gán lép nha em. Có lên nha ngỗng. Nhìn hình đen rồi. Đây gần đây không có được. V90 của Neonex đang cố gắng đẩy vào. Đâu qua. Nhưng việc Lùi tới. Qua đây nè. chắc chắn bên phía đường Danawa Esports biết rồi đó. Sẽ là như thế nào thôi. Kylia Gaivi knock out được solo G đến từ sớm. Chậm chứ nào đó. Kill thứ 7 ui à. Giờ luôn đi. Đấu này. Đấu 8 ra xe là tên của chúng ta đang bắt đầu biến vào con tiến độ. Cuối cùng thì solo G bè đúng không em? Đã khốn mình lùi ui đó má không lùi là chết rồi để dành đội bên phía team. Ôi cái gì vậy chứ? Cùng với đó là đại diện phía bên kia, không ai khác hơn mình với team Exo Clan. Nào những tên khác đều đã bị áo bó đây, chết lên xe đang bị bắn vô cùng sát trong pha đấu này. Hải Kaki thay đạn có là khi mà không hề đối phương đang cố gắng áp sát vào khung thành ở những sân Esports đã mất một người rồi. Và trong khi đó cái bên phía bên mình vẫn còn đó đầy đủ cả 4 player. Ôi trời rất nguy hiểm quất tầm nhìn cái bên phía team Server Esports, và điều này sẽ giúp cho team từ đây cho mình có cho mình cơ hội để có thể phát động giao tranh. Như Server Esports của mình đó là bán người tôi sẽ chỉ mất một tình giác ở giai đoạn trước. Thực sự thì đây sẽ là một điều mà mình phải chậm lại, chắc lại hơn, không thể để cho đối phương đã vào sống thật rồi á. Đấy à. Cho Server Esports chạm tay vào những cái vị trí cao nhất trong trận đấu này vẫn còn nguyên. Tai Lu từ đầu game đến giờ chưa bắn quá nhiều. Exo Clan và cả bên phía đội Diplaskia có thể bóng vậy. Ở đây trade không kill nào cơ. Giao trang đến bên đội Tai Lu mất rất nhiều máu, nhưng Inonex lại bị knock out outside play zone. Họ biết là T5 đang chờ tay quăng đập vào resistance rồi. Và thằng Phong bỏ tay đi nhìn về phía bọn tôi này. Để bọn tôi bắn, Sarado đã knock vào được vị trí Belmont đến từ đây. Trade và Sun khả năng cao cũng sẽ chấp nhận số phận của mình. Cơ hội thật sự là không có quá nhiều đội bên phía Danawa Esports cái vòng bóng khó như vậy. Và bây giờ thì Danawa có lẽ dừng lại cuộc chơi của top 7 cùng với đó là 6 điểm kill mà thôi. Bên phía team Server Esports chúng ta cùng căn nhà đẹp, và đội tuyển set cũng đã tận dụng điều đó đem về cho mình đến tận 8 điểm kill. Và mong rằng sẽ là nhiều hơn. Hôm nay Tài còn đã liên tiếp đem về cho mình. Vô kịp gặp khó vào điều này rồi, mất tận 2 người. Và vẫn tốt đến từ Readme. Và Readme hôm nay đã còn K6 Flash đã knock out được Midoda đến từ bên phía đội Diplaskia. DK đang mất 2 người. Đến Trade không muốn chiếm lấy những diện tích mới phía bên trong vòng bo. Midoda đã chính thức bị firm. Diplaskia chỉ còn lại cho mình 2 người có thể tiếp tục giao tranh thôi. Và bây giờ thì họ sẽ pha về phía đội gần đây Trade. Atomu firm được kill của Changu. Rõ ràng là nếu như không muốn bị bên phía đội Salu đấy lấy mất điểm thì đây Trade phải bắn nhanh và bắn gọn trong tình huống này. Mới chỉ có cho mình đúng một kill thôi. Đối thủ mới đẩy mid win luôn sẽ là Salu. Được Diplaskia đã nằm chỗ im bên tay phải của Shen kia. Bao giờ thì chúng ta sẽ tìm thấy bên phía đội Diplaskia đây. Đánh độ đây. Tục có những bước nhấp nhả nhưng có vẻ vẫn chưa biết. Ventus thì nghe thấy quá nhiều. Và bây giờ anh ta đang ném nét ngược trở lại, nó hơi sâu, nó không cấu được vào các thành viên bên phía đội Salu. Hãy cùng xem liệu rằng cái pha bắn pha dấu tàu này có phải là hợp lý bên phía Tai Lu hay không đây. Vẫn đang có từng stack net vào nhưng chưa quá chuẩn xác đến từ team Tai Lu. Họ vẫn chưa biết chính xác đối phương đang ở đâu, bởi vì phía trước mặt kia lại có thêm cái bên đánh của mình nữa. Tầm nhìn cũng chỉ là rất hạn hẹp thôi. Còn với kia sân vai đó là top 6 ở tên đội tuyển này. Mã cuối cùng dành cho bên phía team Exo Clan của Akita. Ventus vẫn đang chờ. Nhưng việc anh ta đã bị lộ vị trí làm cho những cái quả đồ đến từ Ventus, nếu mà không có tham minh hoàn hảo nổ ngay trên đầu địch thì gần như cái áp lực của nó không thể nào được quá nhiều, vì đối phương luôn biết nó tới từ đâu để phản ứng. Diplaskia, Americano và cả vị trí của Ventus sẽ phải bắn với nhau, phải đối đầu với 4 người đến từ bên phía đội Tai Lu trong giai đoạn cuối. Chúng ta chỉ còn lại 17 player và 5 team ở thời điểm phút thứ 27 của game thi đấu này thôi. Và bây giờ tôi thấy rằng với đội bên phía team Server Esports chúng ta cũng tạm thời đang khá im hơi lặng tiếng. Tính ra coi mấy này xong kiểu khá là đẹp rồi. Họ vẫn chưa có mình bất cứ lý do gì đẩy lên ở trong pha thiếu này. Còn với đây chết game mình được Tai Lu thì Diplaskia lại là một cánh khác. Có thấy rằng vẫn chỉ là sự cảnh giới đến bên phía Exo Clan mà thôi.
Tuyển này đã bỏ đi khu vực căn nhà của mình, và đó sự lựa chọn hợp lý khi vòng bo phây thi đấu thứ 7 nó không còn thu về căn nhà này nữa. Và nhờ cái điều đó họ lại đem về cho mình rất nhiều điểm kill đến inside Artitan của nó là Rip. Một game thi đấu khá là thoải mái đến với EXO Clan. Và bây giờ thì đến bao giờ câu chuyện giữa đây trên gaming đi plus Kia cùng với tai lù kết thúc đây. Và đây rồi, đó là tiếng lên tiếng đến từ Sen. Ban dân phong chuẩn xác, Americano phải nằm xuống và chỉ còn lại đúng một người đến từ bên phía team đi plus Kia. Vâng, vẫn còn đó một quả ban dân phong nữa đến từ LZ kill. Nhưng điểm kill cuối cùng từ Atom Mill cơ cũng không cần đến quả ban dân phong này. Và có lẽ cái tình bắn bao dung tiếp theo sẽ dành cho đội hình bên đây trên gaming. Sẽ cần có một mục tiêu ở đủ gần và có những cái bước đi nó không quá an toàn để cho bên phía đội hình của Tyloo thực hiện tốt những tình huống bắn ban foul. EXO Clan Rip đang đi thách thức bên phía đội hình Tyloo. Ngày hôm trước thì Rip là một người đi bắt lẻ đối phương rất là tốt ở trong đội hình EXO Clan và luôn luôn mang về cho đội những điểm kill lẻ. Nhưng ngày hôm nay khi mà bên phía đội hình EXO Clan chưa thực sự tham gia quá nhiều trong tình huống giao tranh thì đây sẽ là lúc để chúng ta kiểm chứng cái phong độ của EXO Clan ở giai đoạn đầu ngày. Tyloo đang phải di chuyển do bo S và đây trade gaming thì cũng như vậy. Sport Esports được quyền ngồi nhưng EXO Clan mới đang là đội tuyển kiếm cho mình nhiều diện tích ở phía bên trong vòng bo nhất. Họ đang hoàn toàn kiểm soát cái nửa trên đâu đó khoảng 50 đến 60% diện tích của vòng bo thứ 7 này đều nằm trong tay bên phía đội EXO Clan. Chưa kể việc họ còn đang cố gắng đưa Akita đi móc vòng ở một cái hướng ngay phía bên tay phải của vòng bo cực kỳ khó chịu nữa và ngay phía bên để hở cho Akita có thể đâm vào thôi thì sẽ dẫn ra là áp lực rất lớn cho những đội tuyển đang muốn hướng tới khu vực cánh phải. Bản đẹp nhất bây giờ là các đại diện phía bên ngoài khu vực căn nhà đội hình bên phía team Sport Esports bắt đầu từ knock out nhau. Đó sẽ là điều chúng ta mong chờ nhất. Bởi vì thật sự bây giờ Sport Esports chúng ta cũng không thể đi đâu được và tiếp tục với vòng bo phase thứ 8 thì có diện tích đội hình bên phía Tyloo cùng với mình đã bị outball rồi. Còn EXO Clan và Sport Esports vẫn đang khá là an toàn ở trong vòng bo phase thứ 8 này. Tyloo sẽ di chuyển cái cơ hội như thế nào đây khi họ đã hết sạch lượng cái mốc trên người. Chỉ có nó là 2 quả đết đến từ một vài player mà thôi. Được giáp mũ gần như cũng là đỏ chót đến cái đội hình bên phía team Tyloo. Và với cái nền bên đây check mình họ đã muốn công sang căn nhà cái nền bên phía team Sport Esports ta. Đây có lẽ là một trong những quyết định hợp lý nhất dành cái đây check mình rồi, bởi vì cánh còn lại thì có quá nhiều đội tuyển không thể nào di chuyển sang được đến đây chết, họ phải áp sát hơn và cùng căn nhà đội hình team set mà thôi. Nhưng nếu với lượng đồ ít ỏi còn lại để từ bên phía đội ở đây chết để thực hiện một pha tấn công vào nhà sẽ thực sự là hơi khó. Sport Esports được lợi thế kề trước và tất cả những gì mà bên phía đội của Detroit có thể làm là trả scope để bịt lại tầm nhìn của chúng ta thôi. Một quả lửa vừa được trải trong nhà và nó đủ đốt hải ra khi đó là một căn nhà sàn gỗ, lửa cháy lan rất rộng và bây giờ thì hai người là Solo G cũng như Tài Con phải phối hợp với nhau thôi. Tôi nghe tiếng nét máu của Haizaki vừa phun khả năng cao đồ đến bên phía đội Detroit game mình được trả vào. Đây là tình huống tính luôn là 2 vs 4 dành cho bên phía đội của Sport Esports khi rất khó để cứu lại Hải trong pha này. Bộ đôi của Sport Esports sẽ làm được điều gì đây? Shen mới là người phơi được kill của Haizaki cơ khi mà Haizaki cố gắng bỏ phía bên ngoài lấy thông tin dành cho đội. Phải có 7. EXO Clan đang can thiệp vào Tyloo, đây chuyên đang bắn nhau. Hai thành viên còn lại mới có 6 con, mẹ thiếu 3 con nữa. Sao đi? Khó lắm. Through Cerberus doing a good job on defending. It's going to be Tycon just making sure to rip apart that push from Daytrade. Daytrade now very weakened in. Inside this compound, there are just 2 weakened squads. 2 members up. Make that 1 down on the opposing side for Daytrade. Cerberus doing a great job as Tycon 5 kills, man. This guy is absolutely brutal up close. You can see why we are so high on this player. He is just filthy with that barrel. Now Daytrade has to run through the blue zone. Yeah, Puchil's is going to go down, and there's 1 more to go. Tycon can't quite see him through the smoke. He's going to find some points. That blue zone right at the heels of Flash, and it is going to take him down. EXO just steps up at the perfect moment, finishes out that fight. Now we got a 4v4 to line up. North versus South as EXO going to be looking down into Tyloo's positioning, and this is going to be a very open center to fight over. This is great now. What a fight here for both these teams. They really need these points. They really want to shoot up that leaderboard. See if EXO can find the knock. Rip using that 4x on that AUG. Pretty good control over it. Looking for that head of Zhaoyang. If you could find a couple bullets onto Zhaoyang's head, you could really do some damage. Oh, Tyloo having to deal with those hot drops yesterday. They want these points so badly. Meanwhile, EXO
kind of in the underdog position. A big performance for him, finishing this out, even with the kills. Both these squads going to be very happy, but getting that chicken dinner gets them in so much better of a position. Lined into it, you can see so many smokes. My God, I can't even count them just being thrown down. Look at this overhead. There is no cover, just a couple of trees. Tyloo, we're going to be playing those. It's going to be Exo having to brave a bit more out in the open, but Shin spots out Akita, takes him down inside. What can you do? Steps around the side of it, tries to go for it, but Tyloo holding it so strong. Beautiful stuff from Tyloo. Holds off the flank, holds off the road, and they come through with the win. They needed that so bad. Team that struggled yesterday, coming into today now, they start strong. Oh man, that was such a crazy area to have an in-game at. The stack upon stack into teams just having so few options because the amount of dead zones that were in those mid to like early late game circles positions were so flat and forced those hillside fights so much earlier. Yeah, this is just masterful maneuvering from Tyloo. That's really what this game was. They controlled their space incredibly well. Well, we're going to go ahead and give you some highlights and throw it over to the analyst desk to move into game number 2 on Miramar. And my lord, there is so much to look at. 늑대가 이러면 어떻게 될 건? 늑대가 저러고 오면은 와. Welcome back to the analyst desk. We started in the desert and Tyloo took the chicken. But before we talk about how they got the win, let's take a look back. It's highlights time, baby. Crazy scenes here with Danoma and Tianba again. We talked about they have 80 points. They don't need to do anything. So let's see how well they're going to be able to do throughout the day here. Again, so they got that X left here with the clutch. Huge clutch on the baseline. That's unfortunate. With 1 HP, a nade instead of healing. And that just takes out Gustav. Situation. Tiggleton gets taken out of the shoot as well, like Geems did for FaZe in the exact same spot. But it's quite a good spot to do the emergency pickup. I actually like that. But just didn't work out. Yes, got even further east than it ended up being for Tyloo. In a fantastic situation for them to claim this western side and claim this road that they can then play off of, and then them hurting Daytrade towards Cerberus rather than letting the door open for Daytrade to kind of sweep. I would have loved to see what happened if Daytrade tried to take the sweep against Tyloo rather than taking a fight with Tycon that's just unstoppable. I think that Exo gets a win condition potentially out of that if they if Tyloo loses one person in that exchange. Instead, what we see is Exo have to go head to head with Tyloo. And Tyloo had a Panzerfaust in reserve. And it seemed like that was exactly what they needed to close out that match. They will be crowned the match winners. And I think you brought this up when we were watching the green room, Martin. By the way, Avenger joining me, Toffee's here on the desk. That they were at 19 points coming into today. So this is a very big comeback. They needed this, yeah. They as I said just before we got into the desk here just now. Shen was not the Shen so far that we saw him being able to be at PGC 2022. So him being able to step up here, get a win, I would love to see them be up at the levels that we saw him outperform last year. Absolutely. There's a reason that they're so good, and hopefully Shen continues to rise as they go forward here. But again, Exo, they got second place. This is a team that also needed to put up some points. They have a great attitude. They're excited to be here, but they said we need to get some momentum. That's how we work. We're a momentum team starting off the first match of the day with second place. I think is going to give them that momentum. You were able to get that one in. Well, maybe. That got me good. That was a good one. I relegated Avenger to silence. That is a very rare accomplishment. They did a great job. I also think Cerberus played so well. We were worried about some hot drops later on in the day, and that's kind of what you want to see is sort of starting off strong. They had a good compound. They were to play out of it, but Tyloo ultimately plays better than anybody else. This is the WWCT team stats as Tongmu is going to come with 4 kills, and it was everybody sort of got their collection. It wasn't the highest kill game we've ever seen, but it didn't need to be because they were just in control. Every time there's someone that's like the tank that takes the most damage, also it's like he's fortunate not to have to fight. Of course, the Tongmu's going to get the man of the match. It's good to see 543 damage, but yeah, a 21-point game for them, very much needed when we were talking about it, right? 19 points for 6 games in the day prior when they were able to play. So now able to jump into 40. That's going to put them probably in the top 8. And they're going to be within striking distance to kind of solidify themselves inside the top 8 right here. 21 as you see, Cerberus, a lot of kills coming their way. 11 just like Tyloo did. And a 3rd place for them, of course. Good to see Tycon popping off. And of course, in this situation here, I would love to see them pushed it out. I feel like it wasn't the winning play. Their takeout was, we're going to
and then we're good. Like they were Let's take a look at the overall leaderboard right now. 80 for Tiamba. T5 continues to stay there in a great position. Cerberus on the climb, and Donovan in fifth because they were able to get 8 points despite the fact that Tiamba threw everything. Bây giờ gửi vô đâu? Bây giờ gửi vô đâu? The fact that they still came away with 8 points, got as deep as they did, that's actually very impressive and shows me they think Donovan came here with a game plan, and they were definitely light on their feet. The way that they flanked around, played that high ground. They just absolutely tracked down every member of the team. And even if you're Falcons or Facegun right now, you're only 16 points behind. We're still close because we have these sponges in the top. They're taking so many points, so I'm not too worried about them. I still want to see them with a strong start of the day. So here, game number 2, game number 3, I really want to see them start ranking up double-digit points. And those teams need to get those now because Tiamba the hijinks are coming, right? And so if like let's say these teams get another win, if you see T5 get another win, they can start to make moves to make sure they're secure in the next round. Force teams that they don't want to deal with to go to the losers bracket, and that's what we're seeing. Here's my question for you: is that fair play? I mean, it's a unique esport having 16 teams on at the same time. That's something that has to come into it. No matter what here, I was speculating Tiamba coming in today. What are they going to do? Are they going to try to kind of defend some of their drop spots because they're so strong? They're 80 points. Like you can play just like you want to. You're gonna be inside no matter what, right? So they have so much space to do whatever they want, and that's really the question, right? But I just feel like they're just gonna try to play their game. They're gonna take some early fights or take some hot run fights if somebody contests them, and that's gonna be it. I don't see them getting another. Rồi, mình It's like they came in. And T5's kind of like that kid who went back to the gym during the summer and showed up a little bit bigger because they have been bullying a lot of people too. Thanadol in particular. The first day, but this last game, the entire team was playing really well. Yeah, 56 points so far for T5, right? Just, you know, like one more good game for them and they're basically qualified. So hopefully we'll see them pop off. Space Station Gaming as well in a decent spot. 39 points on 8th place right now. They're being chased right now, and of course, shake it off, boys. They need to shake it off, reset, and then get into the thick of it. Into the thick. I mean, but the problem with that last game, and I think their spot was good. They just put 4 people into really a top golf hole, for lack of a better word, right? And Cerberus was just up on the hill, able to sort of lob a couple of chip shots, and it caused trouble. No matter what, when we're talking that terrain, it is extremely difficult if you have to continue to get off. Like first, you have to get off from, like, if you're playing metal, you have to get on that western big ridge, right? And then it continues to go west. You play west again, you play west again. So the way that in general, how Tylu played it, they had the super far west, and then they took control of that kind of next ridge with the road. Super play west again from there. So the way that really coherent play in general, how they're able to control turn day trade. I'm sorry guys, we cannot talk directly to the staff because right now they are very busy, but you know, we are really grateful that we have the opportunity to even film this. By a lot of people, so we'll see. We have one more match here in Miramar to play today. The teams are getting set up to get back into the drop. Teams like Ascend, Exalt, this is their moment to try to make some more moves, try to climb up that leaderboard. Let's see if they can do it. Let's get ready, guys. It's time to head back to the Dusty Duel. Let's get ready, guys. Dusty Duel, Paperthin, and Metro. Но как бы вы еще пока что этот человек, он все-таки профессионал. Хочу получить от него оценку. I need your most honest opinion. How did they do? Like, did they do good? We're past that. They did quite alright for their first time. Game 1 today was just absolutely crazy. Every single day for them so far. It is just kicked off. Do you have an advice like for the future? If you do a better job at this, make what usually works for them in their region work, and that can kind of cause some mid-game issues is typically what ends up happening. There's some weird stuff that happens on the fights, on the edges. Particularly, I was talking to Ascend's coach, Cole. He said, I asked him, how do you think about day 1? And he just said, there's just some stuff that happened that didn't we expect. Like, there were compounds that got crashed by 4 different people that we thought never in a million years anyone would bother going to, and things like that were happening. And that's part of the day 1 stuff. But now today, because, again, Tiamba, Donawa are in this position where they want to go straight to that winner's bracket. They want to control drop spots. I think this time we're just going to get the fight into Masera proper, potentially. Yeah, they've got their eyes on it. It is Tiamba as well as Donowa both making the push into. So we'll have to see how that fight brews out. Linshu also dropping pretty far away from the rest of the squad. That might be a problem. He's picking up a vehicle. There's the Aegis. They've got to use the buybacks. We'll have a second life ring. Just have BKB ready. Anybody gets a Panzer Pals to they get any kills here or can Spirit get out. Especially for Donowa here. You've got a
great angle for a Panzerfaust potentially. Toro sneaking around with Silver Edge. He's got eyes on Arteezy. He's just open. Oh my God! No way! To drop sooner. He got him alone. They have to take the low ground instead of the high ground. So this is kind of the trade you make. You know, for Tiamba, you're going to get guns a little bit quicker. You might be able to get better. Quicker. Soul. So smart there to prone down because Pow Pow had that empty void. It just takes one good shot and things can change very quickly in your round. That was a big deal right there, man. To secure that vehicle so maybe they can shift out if they need to. In that Team 5 so we're going to Shopify. 4 buybacks He's going coming to be able to out. line in a couple of hits, but it looks like we now know they kept it all who's this in time. control One of these hot fight. Spirit drops. just get a massive one. The Enchantress is the one who's initiated on it. Laro gets a free initiation. He just jumps right on top of Fly, gets him down very low. Fly actually got the portrait off, but it actually didn't end up mattering. Let's back off of this fight. We got bodied pretty hard last time. So now let's get back to playing our game. Let's get some confidence going. You know, we took our shot, try to bully down a little bit. Respect. I think that is an awesome idea from Tiamba. I think they're well within their rights to 27k net worth, far beyond. So you know what? It didn't work out. Any of the other cores. Move on. You're still just top dog in this lot. You can still do whatever the heck you want. And play some games, get some confidence, get ready for that winner's bracket. New circle is popped. First circle, I should say, is popped. It's going to be pretty far to the west yet again. A huge section of the wall is going to eat up, I'd say, probably about a fifth of the circle. So Monte Nuevo pretty centered again. So if you enjoyed that last game, guess what? Looks We're going to get it again. Pretty soon. Now, I will say that last game, the only unusual thing about it was that it did go west of that mountain ridge. Usually it likes to, again, go either like we were talking about, north or east. But that time around, it went west of there. Those are pretty rare endings, so that was a pretty fun one. They do happen from time to time. There's plenty of space in there for circles to generate themselves with the way that the land ratio works. But still, kind of a treat to get that one. But this time around, I think you're going to see a lot of the same. I hope that teams don't fall into the gambler's fallacy where they go to that western side because the last circle did. You know what I mean? Yeah. And instead, they should just play this one normal. Play it like we saw last time. I will say that in general, our teams don't make those types of adjustments. So, but if you're in a bad situation, maybe making that gamble like if you're last team in, or maybe if you need emergency pickup, it's not the worst idea. I wouldn't be surprised if we might go a bit more Pozo lined this time instead of saying more in that Chumacera Monty area. See is Danawa now bored. They didn't get a fight Tiamba at the beginning, so now Danawa has to kind of roam around trying to find somebody else to shoot. Unfortunately, there's nobody else there. It's not going to be as fun this time in the early part of the game for Danawa, but look, they got to be feeling really confident. You know, Loki gave me a bit of a salute, Matt, after that game, so clearly they were feeling very, very strong about their performance in Game 1, and they should. Yeah, I mean, big setup for them is there is so much that we're going to be keeping our eyes on. We've got ourselves set up with some highlights, so we're going to show you what's going to be going on with the setup. B7, man, they've been in the thick of a lot of these firefights. They're holding down their position right now. They're still, I wouldn't say comfy, but they need to get themselves just up a couple more points. Like you can see that they're on that cusp. SSG, them just 1 point separated, but Ty Lee just 1 point ahead of that. So B7 now in that. We need to make one game happen here, at least. Hopefully two, to where they can secure themselves somewhere a bit further ahead, get out of that dangerous spot. But with the amount of skirmishes they've been having to deal with, it's been so hard. Yeah, so next up, I think we're going to have an interview here, Matt. We've got some players to hear from. Consistently much more consistent, especially once that draft got online. I mean, we saw a few ultimates there from the Chernobog, but I mean, I'm still not complaining about Cyclone Spin having that pick. You're doing so much, and the damage comes through across the board. I'm close to 6,000 for Yamoto. That's why they highlight so heavily. I mean, for the 6th experiment, I think, yeah, you held on. You're very happy with how you're doing. Yeah, and I think 16k healing, and that's not talking about the shield you also get from her 2, the shield you get from Fey Blast. So the in-combat effect that this emoji also has, I mean, it wasn't first pick by the Ferryman. They could have, I mean, the Dragon could have taken it away, but
there's a lot of high prio gods available in these PCGs, and there's a lot of trading that will be happening for the rest of this set. And I mean, set. We've seen an interesting setup down here in the south now. Is going to be interesting D+ Kia driving right through FaZe Clan. Let that first car go, and here comes the spray, playing it low next to the coastline, and D+ Kia has to entirely turn around. This is really far away from the safe zone. Yeah, FaZe setting up a rotation trap here, knowing that this is where DK had been rotating. They spotted this out in the previous game. 100% FaZe went into their VOD review right after that game. It said DK wraps that bottom road. We have an opportunity to punch that if it's another Western Circle. And they set up for it, and they almost got it. So really smart stuff there. Good homework done from FaZe. And Onyx in the bloodthirst. The rest of it's going to continue. Look, he did manage to pick up one kill, so now he's going to go find something, right? We're not seeing as many emergency pickups, and I don't know. It just didn't seem like those went too well last time, so no surprise on that one. You might actually be holding them too, given the way that this plane path is kind of set up. Ascend does have some high ground that they are looking down into onto XO. This is going to be just south of that Poser area. Well, this is going back to your point about, real quick, about the emergency pickups. This is a tough area of the map to do some of that. If it hard shifts to the north, you've actually got more opportunity because there's more compounds and mountains up there. But because if it goes the same direction it did last time to the southwest towards Monte Nuevo, that's tough because there's basically like 2 tall mountain ridges and everybody and their grandma can see you from them. So you're just open season. I mean, that's why we saw Tink go down early. That's why we saw Jeems go down early, is because it's really tricky to get up on top of those mountains with those pickups because of the sight lines that are available. And so many teams are going to be stacked up on top of those hills because nobody's wanting to play in that low ground at the start. So while the circle is a decent size, it's going to be significantly smaller just due to the amount of dead zone that nobody is playing in. And that was kind of what we saw happen last time. Is it was just everybody was just stacked. The moment those parachutes popped, it was just a straight beat. And that was the shot yesterday that just got me. I was like, okay, 7-7, I'm watching you off of that. I mean, I was this ending here for ZYY. This was just absolutely stellar. I mean, he has no business winning this. I don't know how he ADSs and gets that kill after throwing that stun out. What a reaction from the young gun ZYY. I mean, again, just to reiterate, if you missed day number 1, first of all, shame on you. Second of all, there are VODs. Go back and watch them. But ZYY, brand new player to the international stage, just moved up to the Tiamba main roster. He's been like in their academy team for a while. But this is his first experience on an international stage, and he just was lights out. I mean, he was incredible. He was the best player on the day. I mean, just imagine graduating from the academy directly into the world final, for lack of a better term, and then showing up and hitting some crazy flicks in your first couple of games just to make sure to secure your team good positioning and just start the snowball rolling for him. That is an absolutely stellar way to kick off everything. We're going to have our eyes drawn to what he's going to be able to produce going forward. We also have our eyes kind of drawn to what's going on with Summer. Summer always has a friend in Phase 1, it feels like. It does. You know, Summer is a player that you would expect can play on his own very safely, and he does. You know, he's got the escape valve. He's got the motorcycle ready. He doesn't overstay his welcome. He's never a player that's going to really make a lot of mental mistakes, right? We saw this on day number 1 where Summer made a lot of great individual plays. He had that grenade onto the Sonics where he got the double kill and then got the molly for a finish. So he's very mentally aware. He's very capable. You know, the Sonics there actually asked them about that play with that Summer double grenade, and they were just saying, like, we just kind of guessed wrong and he got a lucky grenade. You know, we weren't exactly sure, and that's the way it goes, man. You know, sometimes great players make great plays, and Summer, one of our all-time great players, you know, throughout the history of PUBG esports, he's always a guy, and we're doing it again, man. Which is even worse this time, though. This is, what, a third? The circle's still no playable? That hillside where we saw everything kind of end at is still going to be, that's where we got Tyloo, Danoma, all are you trying to regroup into? 2-2 splits right now, all trying to regroup. Ascend does have themselves that position with tons of control. These guys can really enforce what's going to be going on in the circle, specifically in this northern edge. This actually could end basically right where the last one did. I wasn't expecting this again, but here we are. Soul going to find Monty. Donowa wants to try to control some of this territory towards that western edge of the map, which is now like dead center, hilariously enough. But 100 meters into the actual playable area, I know. center of the circle. But I'm like, that's center circle. I'm like, oh my goodness. Phase 2.
my lord. Alright, so we can see that we do have Tiamba's having to contend up against the Sonics. They did lose 7-7 just a moment ago, as Trimsy did manage to spot that out. This is a compressed circle. If you had emergency pickups, I mean, you can hold on to them, maybe use them at this stage, but again, we kind of explained this before. Everything that's north of the center is a lot more open. Everything to the south is going to be vertical based off of those roads and the way it's lined in. The north is the friendlier area to enter, but there's not much cover there. No, you're right. It's tricky, and some teams actually, I think it's all trying to take advantage of this storm right now. Driving down the road, Smart is basically covered two-thirds of the circle, so this is an opportunity for the team to make a move. And I có pha bắn tốt rồi, hiện ngay một thành viên của bên phía team X nằm lại, Xa nằm lại bên đi, nhưng đó là trọng tài của chẳng phải cái tai lu cơ. Liên tục vàng gõ được bắt người lẻ ở rất nhiều mặt trận, và đúng như chúng ta đã đề cập rồi với vòng bò này. Tốc độ khó lòng mà thể giảm xuống được. Bao cát nó chỉ tồn tại được khoảng tầm 20-30 giây rồi đối với cả XO lại bằng cái cảnh át cùng với đó là bên thì chưa kịp chặn đất đã phải bỏ mã lại lại cũng như là bà số đích cũng đang công và lần này nạn nhân của nga chính là Thiên Bà Dì vừa rồi đang nước ảo Mô Su đang có những cái có bờ tầm cao, tuy nhiên thì đây không phải là một cái tình cảnh bản thân dành cho Thiên Bà Esports. Also getting harassed at long range, just like his counterpart Uba. Sonic's going to try to take a fight, opening now from Dingleton onto DYY. Linshu up top, playing gatekeeper here for the rest of his team, making sure that it's not easy for Sonics to confirm that flush onto their young gun. This is a very pivotal section of the map that we're looking for a fight to control. Linshu holding this higher position, looking down there, everything is very, very strong. But keep in mind, Sonic's presently run with 2-2. They're just trying to make sure that they secure these skills more than anything else. And specifically as it does look like the other members of Sonics might be eyeing a bit more into the north. We'll have to see. Yeah, looks like they're moving in and they're going to try to go for the flush as they're coming down that hill. Yeah, this is smart. You need to get this flush. You need to start picking Tiamba apart piece by piece because you need to get to the top of this mountain. Most likely is where these circles are going to end up. So you need to get into there. And the good news is you've got control of that space. If you can get rid of Tiamba. Daniel is still hacking him up right now as there is no way he can provide any support into this. There's going to Peter bleeds out. Down decides to push that location. Thinks he's going to spot out inside. That's going to go ahead and pick himself up a nice knock with that one. They saw this yesterday whenever we were all here kind of hanging out. He had the base members had some amazing bands show up and bring in some really cool work that was just all handmade specifically. He had like some Muay-Thai like stuff that was set up and embroidered all out of the good stuff. D+Kia though, gonna have to continue with day trade as now Nate's gonna be coming out trying to hold, but narrowly gonna spot. That was a good sneaky position to be playing from. Now D+Kia has to step back away from it. Gonna see if he can go for the flush, but he is trapped. Yeah, Nuren's there. Try to take advantage of that grenade. See if he can catch him. Americano a little off guard, but I think waited a little bit too patiently. I think if he saw that grenade and pushed, he might have been able to get ahead of it. It wasn't cooked that much, but Belmont is going to make Americano pay for that kill on Nuren. Now B7 is showing up to Dono. I mean, Dono still split, so they have to reinforce. They're going to regroup. SSG, you can see on the minimap, also trying to make a pass in a similar position. They're going to bump into Uba in just one moment. That might spell his doom. Meanwhile, day trades still just trying to spot out what's going on with D+Kia. Flash has gone down, but that's going to be all of Exalt's finally getting finished off. Day trade, phenomenal work here. They lose a player. Can they get to Flash in time? I think he's going to start, so I think should be. Oh, he took some damage. And that stopped him up just enough. But he's not able to get to Flash. Now it's just going to continue the reign in B7 trying to hold it all together as Danoa just kind of bullying around the circle. I don't have another way to say it. They're just kind of stepping into whatever they want as Danoa's just so cool to this lobby today. Yeah, the firepower, the experience, the smarts on Donowa are through the roof, and so much credit to their coaching staff and their players. The way they put this team together is absolutely insane. Players that, like Sonics, that used to play on Donowa years ago, that came back to the team after a stint on Gen G, brought Wozy with them eventually down here to make this super team that has been a dominant team in the PWS this year. D+ has been eliminated
eliminated off screen. I mean, this is tricky though for Donovan. V7 is really nasty up close and personal. We saw yesterday that in those close quarters fights, they're pretty brutal. And this is such a scary compound to fight. All the buildings are so small, but Soul Spawn's out too, realizing where the approach is going to be coming from. Goes ahead, gets some utility out. Salute, no! He just panzer balances him down. Fight turned over just like that. That's going to be V7 Funpin getting eliminated. Salute going to get rezzed. Salute, well worth the kamikaze mission there. Takes one out with him, but it didn't matter. It broke it open for his team. Meanwhile, the protracted battle here between the Sonics and Tiamba going Sonic's way so far, but a cheeky position might hurt him. Wasn't the world I wanted, but it was the one I found myself the Sonics lost track of him, and Kick's gonna pay the price. And this is a pinch position. How is it really going to get one kill out of it? Lynching has not really got the clean tangle to provide any support. So how can he find his way out of this one? Sonics though, taking their time. I have a question. What's going on back behind him? And The only question that matters. Lynching, the last one up with Tiamba. Would you risk your life for your fellow man? It's time. We had to do If it that eventually. man is a synth? This is the likeliest time, so here we go. And Beneath the column, there is a cancer, known as the Institute. A malignant growth that needs to be cut before it infects the surface. They're the real enemy, not the Raiders, not the super mutants, not even those tools over in Diamond City. Don't shoot! I swear I'm not a synth, for God's sakes, for family! This is ridiculous. I want the truth and He's just got vision into this. Mika's gonna go down. The rest of the group down into it. I mean, this is all play. Just keep on spraying. Sooner or later, something is Protect the people at a minute's notice. And decide our own future. We're a man out of time, but also not lost. This campaign will be costly, but in the end, we will be saving humankind from its worst enemy, itself. They're not going to expect it. So where is it? Huh? This institute. How do I get there? Haven't you been paying attention? You don't find the Institute. The Institute finds you. One more grenade and he'd be done. And that one came up just short though. So Capitan going to try to stick this. Let's go, boy. I don't see Petrichor Road lining up for any more grenades. Miramar has been mean to Tiamba so far today as they managed to pick up at least one kill with it. And it's not going the best for the Falcons right now as their vehicles are just flying away from them. No cover to be had as right now Petrichor Road going to be back behind him. It's going to be FaZe that has high ground vision. They're going to be securing a lot of damage into anything that Falcons wants to do. And this is a way more open circle than the last time. I mean, yes, we still have that hillside down the south that we were kind of looking at beforehand, but this is just going to be essentially the road bisecting through everything. Everybody that's going to be in the west is going to be looking down into these little dips that everybody into the north is playing. Yep. It's tough. It's a funnel towards that road. The mortars should be coming out. Yep. I was going to say, we didn't see much of them in the first game, but that mortar, math is hard, okay, guys? I know it was a bit nowhere, but you know, sometimes you got to get those first couple of shots to measure it out. Yeah. That's why you have a spotter. You get somebody to watch. That one was much closer, just a little bit off in the angle. Oh, man, this is just, there you go. You got Capitan, though. Silzen has to back off. He needs to re-smoke. You can see that one's starting to fade. Can see it on that bottom left-hand corner. I saw on screen there. He doesn't see that, of course, but he can tell. Bro, this circle, it's still just right up against the wall. The road's still 50-50ing the whole circle. It's absolutely brutal. This is a nuts circle. You almost never see these on Miramar. This is very, I mean, we've had two very unusual circles. This one even more unusual than game one. Petrichor Road going to be considering a move. They're going to have to kind of cross. Maybe, well, it looks like if they go north, but they got to fight Sonics if they go up north. They're getting shot away, so otherwise they're going to have to cross Donowa territory. This is a tough rotation no matter what. Yeah, Eggs left already taken out by Shrimzy. Ming's next to go. Shrimzy just beaming him with the mini. Dude, Shrimzy's just on it right now. Himsy coming up big is, there's just so much control that Sonics is exerting over on this side. Using that distraction, though, that means that Cerberus did manage to kind of sneak away from the Sonics.
messing with him a little while ago. FaZe has a lot of control in this circle, and you're going to see them exerting it. T5 can't even really move into the territory of control that they've got between FaZe and Tyloo. Pretty much everything has got some type of vision on it, and it's like trying to assault up into the castle. Cerberus does have vision on Patapong. Going to go ahead and take him down, and you're not going to be able to crawl away from that one. Yeah, Hemas has free reign of that for a moment. Now T5 turn their eyes towards him, and Hemas recognizing it, gets a little bit of extra damage. Smokes were out though, so he is not going to stick around. T5 going to try to split across the road now. Kilyakai in the meanwhile up there on his own, just proning wisely, very, very wisely. Donovan making their move in, keeping Falcons out up on the north side. In the meanwhile, Hemas doing just what he can here. I mean, he's got a great spot. Look at this divot he has. He can just make people's lives miserable until a grenade lands in it, and then he's in trouble. Just want to update you guys that Kilyakai is still alive for Ascend, so his street running did end up paying off for him, as he is now, I guess, as comfortable as you could be in a solo in the situation. Sonics don't have a ton of cover in front of them, and they're kind of gate kept out by what's going on with Petrichor Road. Dana was going to be moving into the west of them, so you can see utility is starting to run out. And while they've been on a pretty decent tear coming into this game, the blue zone's going to be back behind them. And what do? I mean, like, what? You got a cactus, a couple of trees, and then you've got two different teams that are just looking at you, one of them being Petrichor Road. Yeah, Donova's got problems too. They've got a crossfire between a couple different teams as well. So this is really tricky for everybody on this edge. There's a lot of good angles. Petrichor Road can see right down into this, and they're looking for players. Yeah, stuck out of the smoke there was H-Win, so some are going to be able to clean that up. He was dead anyway. Shrimzy going to just try to prone as long as he can with that blue zone bag. There's still 11 teams alive, Matt, with 27 players left, so this isn't even placement points here for Sonics. Yeah, well, there's also a lot of solos. Speaking of, there goes Emmy. That's going to be that solo gone. We also still have Poochills that's going to be alive down in the south. Shrimzy's still kicking in some fashion out there in the blue zone, hoping the fact that maybe people get tired of shooting out here, maybe he can sneak in. That might end up happening, as a lot of the attention now shifted over to Danoa, but that means that Shrimzy is going to be sneaking back behind a duo of Danoa. The circle still going to stay 50-50 on the road, and T5 in that really desperate rotation a second ago going to be pretty heavily rewarded for it. Yeah, Danoa trying to figure out how they can get into this circle relatively safely, because the problem is SSG has angles onto them. And they just learned that again. They've already learned it, but it is really tricky as they do have to make a move eventually. Jeems here trying to flank out. Poochills up on the other side of this for Dave. Keep your eyes open. I think this asshole's using a stealth.
NANI?โบไตโบไตโบไตโบไตก่อน
Má con dế nó bay cao lên lắm, con dế nó bay cao lắm, nó đáp vào. Nó bay cao lắm, nó đáp vào. Vào. Con dế nó vào trước. Con dế nó vào trước, con dế nó vào đến đây nè. This is bullshit. Không phải hết. What was that? It was nothing. Rõ ràng đã thấy rồi đấy. Ồ, chà bờ. Nhớ rồi. Đó, quay. Rồi, xong đó tiếp lên đó bạn. Có tiếp lên đó, chết là ba luôn mà. Quá chứ. Thầy cái đế. Mà nó chạy về sau lên. Ba viên rồi, ba viên rồi. Xe bóp, xe bóp, xe bóp. Từ khi đi qua tại hai bóp nó xa thẳng túa nó có chuyện cái nào thì phải đó má đồ mình chặt được mình phải vô mình chặt đồ
Hello and welcome to the Black Mesa Hazard Course, where you will be trained in the use of the hazardous environment suit. I am your holographic assistant. Let's begin by stepping into your suit. You can see it suspended up ahead of you. If you see one of these buttons, press it, and I will appear to demonstrate certain moves. Hello and welcome to the Black Mesa Hazard Course, where you will be trained in the use of the hazardous... Welcome to the HEV Mark IV protective system for use in hazardous environment conditions. Moving around in your HEV suit can be slightly disorienting at first. Take a moment to familiarize yourself with basic movement, and soon it will fit you like a second skin. The first move we will practice in the hazard course is basic jumping. You will attempt to get over this. Those new suits can be tricky. Please proceed to the next area. You will now duck under the next set of obstacles. Please note that crouching will automatically shift your suit into stealth mode. Very good. I hardly noticed you.
the next area. Now we will combine skills. You will need to jump, duck, and then jump again. This will prepare you for the next room, where you will have to do both moves at the same time. Good work. You look prepared for the next station. To get into these pipes, you will have to signal your suit to make a duck jump. You'll want to stand right at the mouth of the pipe and continue to press forward. Then jump up, and while you're in mid-air, go into a crouch. It's tricky, but you'll find it comes in handy. Nice job. Walk directly into the ladder, look up, and continue moving forward. If you want to come back, the next 3 jumps get harder each time, but they are quite possible. Don't be surprised if you miss the last one a time or two. If you can make all 3 in a continuous run, you are doing well. Dễ với em nó có cái cốc bự và bá lửa ra tùm á để biết đó ra tùm á lỗi dạ đua cái ra tùm á để biết đó Attempt to get over this. nghe cái tivi biết rồi đó. Back grenades. They're still, I wouldn't say, you do Appear to demonstrate certain moves. Mấy đồng coi vô mấy tivi đó nó móc vào trời. Móc cho nóc nhà, nó móc cho nóc nhà. Great work. Now there's one more style of jumping you need to learn. Long jumping requires its own charging module, seen here. To activate your long jump, you will have to duck and move forward, and then launch into a jump. Once you're up on the platform, press the button and I will demonstrate the move. Nice job. Please start the lift by moving up to the button, looking at it. Now that you're up here, there's only one way down. Find the target on the floor below and do your best to hit it. If you take any damage from the fall, we will administer medical care at the next station. You will find med kits like this one throughout the Black Mesa compound. To restore your health, walk up to a med kit and press your use key. Your health will recover gradually until you are at full health or the kit is depleted.
To spin that bridge, walk up to the control wheel and press the use key. Fantastic. Sometimes you'll need to rely on more than just your suit to get through a tight place. Try jumping this gap on your own. What you really need to do is push that box down into the pit. Pushing is easy. Just move forward against the box and you can push it into position. If you can't push the obstacle out of your way, you might try pulling it. To pull a box, move up to it and press your use key. While holding down the use key to keep a grip on the box, move slowly backward. The box will come along with you. You can try breaking the objects in your path. Make sure you pick up the crowbar and gently smash your way through the bridge. Activate your suit flashlight for the next area. Great. Remember, your flashlight drains power, so switch it off when you don't need it. Welcome to the Black Mesa target range, where you will receive training in firing a weapon, reloading, and firing the attached grenade launcher. Please pick up your weapon and advance to the firing station. Hello and welcome to the Black Mesa Hazard Course, where you will be trained in the use of a hazardous environment suit. I am your holographic assistant. Let's begin by stepping into your suit. You can see it suspended up ahead of you. If you see one of these buttons, press it, and I will appear to the HEV system for use in hazardous conditions. Moving around in your HEV. We will practice in the Good work. Those new suits can be tricky. Please proceed to the next area. You will now duck under the next set of obstacles. Please note that crouching will automatically shift your suit into stealth mode. Minimize. Very good. I hardly noticed you. On to the next area. Now we will combine.
into these pipes, you will have to signal your suit to make a dive jump. You'll want to stand right at the mouth of the pipe. Nice job. Con server nó biết giờ nó làm một đầu, nó biết ngược đi vô nó làm thêm một đầu nữa. Walk directly into the ladder. And the next 3 jumps get harder each time, but they are quite possible. Keep trying. You'll get it. Qua đây nè, qua là lên bên đây nè. Đây nè. Cái trời mà đi. Cái trời mà. Quá lồn mà lá được lộ nó không bạn. If you keep falling short, you might be jumping too soon. Great work. Now there's one more style of jumping that requires its own charging module, seen here. To activate your long jump, you will have to duck and move forward, and then launch into a jump. Once you're up on the platform, press the... Nice job. Please start the lift by moving up to the top. Now that you're up here, there's only one way down. Find the target on the floor below and do your best to hit it. If you take any damage from the fall, we will administer medical care at the next station. You will find med kits like this one throughout the Black Mesa compound. To restore your health, walk up to a med kit and press your use key. Your health will recover gradually until you are at full health or the kit is depleted. Once collapsed, a med kit cannot be reused. To spin that bridge, walk up to the control wheel and press the use key. Fantastic. Sometimes you need to rely on more than just your suit to get through a tight... If you can't push the obstacle out of your way, you might try pulling it. To pull a box, move up to it and press your use key, while holding down the use key to keep a grip on the box. Finally, if nothing else works, you can try breaking the object in your path. Make sure you pick up the front. Activate your suit flashlight for the next. Great. Remember your flashlight drains power, so switch it off when you don't need it. Welcome to the Black Mesa Target Range, where you will receive training in firing a weapon, reloading, and firing the attached grenade launcher. Please pick up your weapon and advance to the firing station. You'll have to hit every target in order to complete the course. If you miss the first time, don't worry. It will come around again. Try to reload during the wait until the detonation. Grenade launcher. Alternate. It will break only when hit by a commencing sequence. 4, 3, 2, 1.
You'll have to hit every target in order to complete the course. But if you miss the first time, then come back to this game. Try to run and waiting to run time. To hit every target in order to... Welcome to the Black Mesa target range, where you will receive training in firing a weapon, reloading, and firing the attached grenade launcher. Please pick up your weapon and...
kia đây mà trong 2 thứ 7 đó. Good morning and welcome to the Black Mesa Transit Center. Nhất tử luôn rồi. Bảy sao không? Đó đi, đó đi. Chị mỏ thôi. The time is 8:47 a.m. Current topside temperature is 93 degrees, with an estimated high of 105. The Black Mesa compound is maintained at a pleasant 68 degrees at all times. Chắc mà nó bắt qua đi bộ qua rồi bỏ. This train is inbound from Level 3 dormitories to Sector C test labs and control facilities. If your intended destination is a high security area beyond Sector C, you will need to return to the central transit hub in Area 9 and board a high security train. If you have not yet submitted your identity to the retinal clearance system, you must report to Black Mesa personnel for processing before you will be permitted into the high security branch of the transit system. Due to the high toxicity of material routinely handled in the Black Mesa compound, no smoking, eating, or drinking are permitted within the Black Mesa transit system. Please keep your limbs inside the train at all times. Do not attempt to open the doors until the train has come to a complete halt at the station platform. In the event of an emergency, passengers are to remain seated and await further instruction. If it is necessary to exit the train, disabled personnel should be evacuated first. Please stay away from electrified rails and proceed to an emergency station until assistance arrives. Black Mesa Hazard Course Decathlon will commence this evening at 1900 hours in the Level 3 facility. The semifinals for high security personnel will be announced in a separate secure access transmission. Remember, more lives than your own may depend on your fitness. Do you have a friend or relative who would make a valuable addition to the Black Mesa team? Immediate openings are available in the areas of materials handling and low clearance security. Please contact Black Mesa personnel for further information.
If you haven't associated with the areas of theoretical physics, biotechnology, or other high-tech disciplines, please contact our civilian recruitment team. The Black Mesa Research Facility is an equal opportunity employer. A reminder to all Black Mesa personnel. Regular radiation and biohazard screenings are a requirement of continued employment in the Black Mesa Research Facility. Missing a scheduled urinalysis or radiation checkup is grounds for immediate termination. If you feel you have been exposed to radioactive or other hazardous materials in the course of your duties, contact your radiation safety officer immediately. Work safe. Work smart. Your future depends on it. Now arriving at Sector C test labs and control facilities. Please stand back from the automated door and wait for the security officer to verify your identity. Before exiting the train, be sure to check your area for personal belongings. Thank you, and have a very safe and productive day. Morning, Mr. Freeman. Looks like you're running late. Sorry, sir. I've got to stay at my pub. Can we do this later? Hey, catch me later. I'll buy you a beer. Can we do this later? You'll just have to wait until Freeman, after the I have a bunch of What are you doing? Come on, Gordon. You trying to get me into trouble? Excuse me, Gordon, but I'm rather busy now. This should shake up. I really don't know. Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago? I must remember to report that fluctuation. Get away from there, Freeman. Please, leave me alone until after the experiment. Asking that question. Excuse, I can't be bothered right now. The sample was just delivered to the test chamber. Big day today, Freeman. Please, leave me alone until after the experiment. Freeman? Sorry, I'm on duty, Mr. Freeman. Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago? Sorry, Mr. Freeman, I got explicit orders not to let you through without your hazard. Nó đang tính bắn ulti luôn nữa nhưng mà thấy Suba chạy vô tới rồi chỗ. Hello there. Excuse me, Gordon, but I'm rather busy. I can't be bothered right now. Most of the simulation results are perfectly acceptable, you know. Have you seen... My God, what are you... You got the wrong airlock, Mr. Freeman. You know I can't let you through here. Sorry, sir. I've got to stay at my post.
Yes? I am rather looking forward to this analysis, aren't you? Hey, no. Catch me later, I'll buy you a beer. Hey, catch me later, I'll buy you a beer. Please, leave me alone until after the experiment. Do you think we should delay for another recalibration? I don't think so. You'll just have to wait until after the test. Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago? I'm sure you checked the eigen attenuators. You got the wrong airlock, Mr. Freeman. You know I can't let you through here. Ah, it's good to see you. Hello. You'll just have to wait until after the test. As I expected. Welcome to the HEV Mark IV protective system for use in hazardous environments. Someone's hidden my glasses again. Impact reactive atmospheric contaminant sensors activated. Vital sign monitor activated. Automatic medical systems engaged. Defensive weapon selection system activated. Munition level. Yes, this all looks nominal. Communications interface online. Have a very This analysis is going to run perfectly today, don't you think? Are you 100% sure that theory of yours is correct? Good morning, Gordon. I can't be bothered right now. Did you submit your status report to the administrator today? Please, leave me alone until after the experiment. Weren't you supposed to be in the test chamber half an hour ago? You got the wrong airlock, Mr. Freeman. You know I... Excuse me, Gordon, but I'm rather busy. Those containment parameters are still nominal. Please, leave me alone until after the experiment test. Excuse me, Gordon, but I'm rather...
You were supposed to be in the test chamber half an hour ago. You'll just have to wait until after the test. Aren't you a bit worried about that experimental cascade scenario we discussed? Why do we all have to wear these ridiculous ties? Go right on through, sir. Looks like you're in the barrel today. Please call observation test 1. Please, leave me alone until after the experiment. I've got to stay in my boat. Hello, Gordon. You supposed to be in the test chamber half an hour ago. We just sent the sample down to the test chamber. We've boosted the anti-mass spectrometer to 105%. Bit of gamble, but we need the extra resolution. The administrator is very concerned that we get a conclusive analysis of today's sample. I gather they went to some length to get it. They're waiting for you, Gordon, in the test chamber. Lâu ngày đánh tụi mới hay chứ ta. Không muốn bác. Có hiền nó có hiền. Excuse me, Gordon. I'm rather busy now. Access denied. I am rather You'll just have to wait until after the test. It's about the most critical. Hey, man! Take it out! It was meant to be in the first place.
afraid we'll be deviating a bit from standard analysis procedures today, Gordon. Yes, but with good reason. This is a rare opportunity for us. This is the purest sample we've seen yet. And, potentially, the most unstable. Now, if you follow standard insertion procedures, everything will be fine. I don't know how you can say that, although I will admit that the possibility of a resonance cascade scenario is extremely unlikely. Gordon doesn't need to hear all this. He's a highly trained professional. We've assured the administrator that nothing will go wrong. Yes, you're right. Gordon, we have complete confidence in you. Well, Access denied. now. Tôi cho cái chắc về đây này nha. Nếu mà hôm nay nó bay đâu rồi. Testing. Testing. Everything seems to be in order. All right, Gordon. Your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives. We'll take it from here. Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1. I'm seeing predictable phase arrays. Stage 2 emitters activating now. Gordon, we cannot predict how long the system can operate at this level, nor how long the reading will take. Please, work as quickly as you can. Capacitors to 1.05%. It's probably not a problem. Probably, but I'm showing a small discrepancy here. Well, no, it's well within acceptable. Sustaining sequence. Quay vào đó này. Testing. Everything seems to be in order. Tôi có cái hả? À. All right, Gordon. Your suit should keep you comfortable through all this. The specimen will be delivered to you in a few moments. If you would be so good as to climb up and start the rotors, we can bring the anti-mass spectrometer to 80% and hold it there until the carrier arrives. We'll take it from here. Power to stage 1 emitters in 3, 2, 1. I'm seeing predictable phase arrays.
thought I'd seen a resonance cascade, let alone create one. Access denied. Access denied. I'm afraid to move it if all our phones are out. Please, get to the surface as soon as you can and let someone know we're stranded down here. You'll need me to activate the retinal scanners. I'm sure the rest of the science team will gladly help you. Access denied. Failure of this magnitude is extremely. Roger that. Let's run like hell. You understand that last announcement? Yes, let's go. Và anh em phải thoải mái để chóc lên này quá con mày đánh bắt nhiều quá Sorry, sir. I've got to stay at my post. Inbound from for help.
Ở đây nha, mấy đứa bốn rồi, bốn hàng chạy luôn. Quá rồi. Đi hơn, đi hơn tự nhiên bắt tự nhiên. Trong bánh bao cái luôn. Alo. Sợ hả? Em ở đâu khối vậy? Đứng đó lại. Em già. Thôi. Locate Thôi. Mày ơi. Xin đây. Bóc đây này rồi. Ra. Không biết đâu. Visual. We need to secure the hostage. Chết mình rồi, chết mình. Giáp đi Bóp ơi, mày lấy quy giáp à? Phải luôn, mày Bóp này. Mày nấu trước mà. Nó cài nha. Anh đi bắt bay. Đi ơi. Đặt cái đùng coi. Đi ơi. Hả? Không đi sớm đâu. Đi. Nhảy lên. Tí rồi. Trời đủ. Anh bỏ mày đi nha. Rồi. Anh đi rồi. Rồi chạy. Vào số 3, chắc số 3. Ok, đó, sửa cái gì hết. Rồi. Rồi, ok. Bây giờ dưới mình phải. Rồi. Đi. Vô ta. Vừa thì mốt vừa thì con sao đấy? Không chết mẹ mà khiêm rồi. No. Khiêm cái bền nó cam. Chưa có cam tất cả mốt tất kịp. Need a 20 on the Ê, ra đừng chơi. Không sai đi đừng. Ba cái hai đâu. Ba cái không dám. Không có thiết lát à. Đây. Rồi.
Còn thấy luôn. Đó. Cái lồng lẻo đi. Chết rồi. Xe đi nè. Vào xe. Thôi mà không bắn luôn. Em có sao? Chắc luôn. Đi lên. Cái con mẹ nó đục này. Thôi định quá. Ủa lại. Cái này nó ai nghĩ vậy? Kêu em vào quán không lý. Hai thằng. Con mẹ nó đục. Cái này hả? Got eyes on the hostage. We need to secure the hostage. Bạn thân ơi. Này ném đồ nào. Hay vô. Hay vô. Ra ngoài không. Sao để xuống không mình nó chậm. Ơ kìa. Này. Ngồi sát đây có chắc. Này. Rồi xong cuối rồi. Đừng thôi. I got your back! Op 4 eliminated all friendlies. Cái đó này rồi. Ủa, hình như bạn có thằng em gì mà ít TV không? Dạ.
Game này nó ai nghĩ vậy? Game này nó ai nghĩ vậy? Rồi, chạy. Em già. Rồi. Này chết rồi. Này không biết nha, này không biết nha. Nó lại. Không dây ra. Mà. Advise your drone has located a bomb. Ben nó vô nè. Ai ngồi gì vậy con? Chào nó. Ai kêu chào đây? Không biết. 10 seconds to insertion. 5 seconds to go. You've located a bomb. Make your way to its location and defuse it. Vô ra. Một cái này. Nghe nó còn hẳn ra Nga còn. Sát phải rồi. Reload. Ra còn. Vô bom em biết không? Hai biết cố. Không nhẹ nó. Video xem mà. Bắt. Nó bỏ rồi. Không biết phải. Video xem mà. Đủ quá. Cái này chuyên à. Recover the diffuser. 4 last operator standing. The diffuser has been recovered. Take you. Come. Take you. Come play here. Plan. Go. Plan. Back up. Diffuser is active, protected at all costs. Nhà nó. Yo, sir. 70. Mày đem ra vậy mà. Tôi đang bắn lúc có đèn liêu. Tôi đang bắn lúc có đèn liêu thì mẹ bắt 70 nó chết rồi. Cái này là nó quèo. Cái này nó quèo. Hostile bomb defused. Mission successful.
Thì biết đây, biết được không? Để biết đây là ai cũng được, không đâu phải không? Cậu nghĩ chưa? Need to locate a bomb. I think first floor. Your drone has found a bomb. Ten seconds. 5 seconds. Cô dừng cho bạn đi đây. Đây. You found a bomb. Tao này có đi chân tao đổ đéo đi luôn. Cái tha đi là đủ quá rồi. Breach charge deployed. Launching drone. Bạn biết nha, bạn đi đây nha, cậu. Breach charge ready. Deploy successful. Blasting more than a box jellyfish. Oh fuck! Go bên. Right, go bên. Okay. Reload. Op 4 last stop standing. Oh, side first. Ui. Inside. B side, A side. On your left side, good luck. Left side. He's slow, inside. Bomb diffusion initiated. Protect the diffuser. Inside. Chết thùng người cũng được, bỏ đi thôi. Bỏ. Móc cái tiền của người con bắt sạc. Down to one friendly. Em có vào rồi. Em cười rồi. Cho em nó. Hôm mai chị nó ở đây ơi. Chết được rồi đấy. Op 4 eliminated. Friendly mission successful. Theo phải uống thôi. Đọc đi. Theo ơi đi. Có vào rồi đấy. Need to use your drone to locate a bomb. Cái đấy gì rồi? Drone has located a bomb. Trong khi đây.
fan đủ má người đi fan. Ui, má ơi, bắn tông mới, bắn tông á. Á, bắn tông, bắn tới, 10 seconds before insertion. Đi đây, đi đây. 5 Đó, seconds. Proceed to bomb's location and defuse it. Trời ơi. Lên trời ơi. Cross stairs, careful. Taking Gemini for a spin. Reload! Cái đó xem qua cái đó. Cover me! Reloading! Cluster charge deployed. Má, mình cầm tới gần kìa. Nó đụng con xe hơi nó bỏ ra cái đó. Cluster charge activated. Con hơi ở đây nè, nó bỏ ra. Tôi đang có một dây thả đấy nha. Đâu? Hay vậy? Ủa phải nổ đâu gì không? Trời đang bị Đừng bó ra, đừng bó ra, đừng bó ra, đừng bó ra, đừng bó ra. Đồ ma thật thật. Chạy luôn hả? Track sting is active. Track's out. Ai, bỏ. Launching drone. Tầm quá. Track sting is in play. Grenade out. Đi đâu? 15 seconds. Simo! Yes! Diffuser is online and active. Op 4 eliminated. Má nhìn kìa. Lấy một trăm vàng quả. Má nha. Đưa đây đó. Lộn má. Đây. Clear. Ai da. Hay quá mày ơi. Quá. Sẵn luôn cúi đầu ăn bò. Ba điểm kìa. Mẹ ơi, mẹ ơi. Mẹ ơi. Đây là gì nó bắt đầu quá. Đổ kiểu kia có đâu. Che rồi, ba hàng che. Rồi, hay nữa. Lên nhìn nó kìa. Secure the area. Keep the bombs protected. Loading new magazine. Wall's done! Tôi bắn đâu vậy? Down to 10 seconds.
5 seconds left. Op 4 has yet to locate a bomb. Clock is on. Op 4 has located a bomb. You know what to do. Reinforcing wall. Where are they? Go get them. Changing mag. C4 set. Detonated. Reloading. Operator standing. Seconds left. 10 seconds left. Op 4 eliminated. Mission successful. Nó mới kêu cái nào cho đi mai được. Ở đây các bạn ở dọc này. Đây rồi. Vâng đây nè. Tao về. Cho lên tự lái vậy. Tao chết mà bị chạy gì á. Nãy tụi em chết là lọc tơi. Cho đẩy lên. Cho đẩy lên. Đẩy lên. Đây tình không đó cái hả? 8 nói nhưng mà bắn đâu á nói xấu em hả? Đúng quá, nói xấu em hả?
Chị Ok. Bắt xe. Em vào lên ơi. Mong trình rồi. Ok.
Forcing its location. Before insertion. Insertion in 5 seconds. Tao cho mày thấy mà. Tao cho mày thấy mà. Thấy em ngốc mà. Tao thấy em ngốc. Tao thấy bụng mà, ý mốt đầu. Không có chọn tao. Có bố mình không, tại vì viên đạn là đạn có đúng rồi, đạn đấy. Nó đâu đúng rồi. Không phải em, có được rồi. Kèn đâu? Vậy đó, nó cho kìa, không ai đâu. Trời, thì kèn đâu? Never trust the naked eye. Đó. Đừng cái bóp á. Bỏ ra đây mình 10 quá. Lấy đất nhà đây thôi. Sao rồi? Friendly operator. We have been eliminated. Coi ISO nó sử dụng đánh công ty con nó chốt con server 3 lần và 3 lần đều chết hết á. Hòa ơi, Hòa vào đây ngồi đi Hòa, tới lục bớt, đi ngồi đi bớt. Tôi gì con chó. Con đâu có lạo đâu. Để ngồi đi. Đứng lên tầng 2 luôn. Đấy, cái mà. Friendly drone deployed. Op 4 is reinforcing its location. Hey. Nó đang nhìn con dép, Không có đó đâu. 5 seconds to go. Mẹ biết lốt nha lắm rồi. Không nghe được, đập chân rồi. Mới chịu gì chắc đâu sao thì mà. Đây. Vào đầu mình ống thua đó. Chú luôn. 2 mét vậy. Cam in position. Đó. Ây da. Đây. Argus cam initiated. Stay close to me. Rồi này, đi theo con. Argus cam placed. Để. Ok em. Đó, được đồng này không nói đồng này. Lên mày. Đây, coi đi. Argus ready. Target located.
One friendly operator remaining. Game này như là được game nữa. Da tức là da lộn cái này. Đây, lộn cái gì đó. Tới lộn. Mấy triệu rồi. Hai được đá. Để cho nó có gì vậy đi. Nó đem mặt vô đó, nó đem mặt nó tăng đậu vô, tăng nhau vô, không biết cửa. Đừng nó con nha. Con. All friendlies have been eliminated. Ai xuống bếp luôn. Con xe con bên mình nó chữa con xe con kia kìa. Tam phải rồi. Rồi. Đó là qua đó mất. Phải là con ray tôi 99 mạng mọi ơi. Tao là nó có một mạng à. Be ready to engage Op 4. Nhưng mà tem muốn tự tin hay không? Nó bắn 3 game mà đó, 3 game mà không tự tin. 5 seconds. More guns ready. Wall fortifications complete! Device deployed. Shield ready! Ba nó còn 50 giây nữa. Ba nó còn 50 giây nữa rồi cái bắt ra thôi. Micha is being launched! Firing grenade! Brace yourself! Launching Shumicha! Launching Shumicha! Dispatching grenade! Firing grenade! Operator standing. Mission failed. All friendlies were eliminated.
Đéo tôi mất rồi sao? Lồn luôn. À, cho mình không gì đâu. Ủa má con Viper nó nhảy lên chân mít, nhảy lên con mít nó bắn mua cái xe đít. Đó à. Ủa là lát làm gì vậy? Anh đâu hả? Chết đi kìa, chết đi kìa. Đâu. Được rồi. Ủa má. Đây. Má làm có vậy? Trời ơi đi mẹ. Lên. Có sai. Quyết được với con. Đâu. Đủ má có 2 cái đến luôn kìa. Nói là chạy cái má gì vậy nó game ngọn không? Má nó một lần luôn. Sao? Không nói gì? Nhìn lên game mạnh quá. Tôi cũng biết nãy tôi còn có 17 máu chứ nhiêu. Đi mẹ mày đó. Chấm với con kìa. Vô sao chấm. Phải luôn. Trời ơi, bóc đây. Chừng này. Hai cái động nít ta. Mất xong rồi. Tình mẹ nó đi ra em nói hai thằng mấy điểm hai thằng mấy tựa. Khùng quá chết luôn. Được rồi không nhậu đi. Quà của con không biết tiền hả? Phải lùm luôn. Cái gì vậy bay? Nó không chết tẩy ra luôn. Kia trong rái bắt cầu. Đâu con kè thằng may luôn. Thằng nói đó. Biết đẩy. Không luôn. Phải lùm chết tẩy ra thế mà hay luôn. Đúng rồi, chết tẩy thẳng ra luôn mà. Có đủ mát. Chi luôn. Cái gì đâu? Xem bơ ra đây đó, cái ai này cho lực bớt bên này. Hay quá. Gà. Hai ấn Sulima.
chạy đi. Cô mẹ nó đâu? Còn một đội xe, một đội nhậu về bên đó, nghe bên đó. À, nghe một đội. Đây. Hai. A B. Có bắt lại mà. Rồi. Rồi đỏ men rồi. Cầm được thôi chứ không có. Cái chuyện này có con này cũng cái nào. Đó, nè. Coi giùm được bạn. Này game một đội sáng, một đội chợ. Một đội sáng, một đội chợ. Một cái đồ đi. Bom đập rồi. Về đi. Cái đầu bom của bộ bà vậy. Good job. Con máy à. Đúng mẹ. Biết mình đâu. Cái một hả? Mình đâu có biết nó lại. Giặt tắp trước á. Đừng có giặt tắp trước á, tắp mình giặt á. Không vô ạ. Nhưng mà đặt hơn cái đó thì mình lại. Dạ rồi. Anh nghe biết hay không nào? Chị có giỏi với giọng đó hả? Rồi cái này coi nó kìa, bãi lò. Sao mấy này lúc nào có đi coi trời. Cô đi. Nó không ở đây nó có đi. Nó bá bậy bá bạ hết á. Chó rồi. Tiếp chết. Nó mấy người chết rồi thôi. Nó có 68 rồi. Rồi nó. Chạy. Phải lồn ăn hai viên nãy đục chúng rồi đó. Ăn hai viên ớt luôn. Không có cái xác kìa. Ba dạ.
Đâu? Đó giờ nó hay anh nào? Nghe xí máu của mẹ không? Không, nó chẳng có tiền móp mà. Quậy quá sao quá. Vậy. Go cách. Né con dao đi, nó không cho đầu nè. Xí. Hết sức rồi. Đây luôn á. Bên một. Cầu cuối. Bốn đây nè. Đây. Bốn ngoài kia. Đúng rồi. Đó, đúng rồi. Phải đó đó.
kia là đẹp quá. Rồi có những cái học để tập gió tốt nhiều thứ tốt luôn. Tôi rồi mày ơi, đủ quá rồi. Để rồi. Mày quay trên cửa, trên cửa, trên cửa. Phay luôn, phay luôn, phay luôn, phay luôn. Quá nó qua hết rồi. Nó bắn được một pin rồi, nó không quay, không hay. Cho dữ rồi hả? Cho nhiều vô. Trời ơi. Chết đi. Chết rồi đấy. Dạ, làm được không? Được rồi. Đúng chứ đâu. Đúng chứ. Nó hố nó không làm này. Có gì. Cái con nào mà cung. Má xuống to luôn rồi, xuống to luôn rồi. Thôi, rồi cái là bãi. Anh nghe thấy này còn đỏ. Too soon. Road can see right down. A very open. So far this year, it's kind of impressed us. Ba cái đồng nữa. Đi. Ai đồ ba. Ơi, mất lộn. Đi ba, đi lộn đi.
Người ghét bạn hơn á. Đi tắm thủy đi mà. Đèo không? Đèo lên tiêu chậu. Người ghét là có liền không? Không phải. Má dầu hộ. Nó bắn lên chân tư rồi đó. Chân bơ, nó bắn lên chân tư rồi. Ủa em mở rồi á. Mở rồi. Còn sao này vậy? Đừng ở dưới nha. Đúng rồi em đếm kia được. Không nghe được kêu. Mày. Rồi. Đi rồi ngon hơn đó chứ. Cái nào gì ba? Không nhé, cũng dài rồi. Không bao giờ nghe cái nào. Trời. Đi qua nó không có cái đâu. Má, con đá thẩu quá, con bị chết đấy. Nè. Đỏ nha. Đây đi ba. Em thôi bất công, em thôi bất công. Bà như đó thôi. Đại bà. Lên ra cuối. Này. Nó đi luôn rồi, quên nữa. Đi ba. Nó đi mẹ luôn rồi. Ai đi mua. Vô. Mà sao mà. Bây giờ nó đi rồi. Nó không thấy gì đâu nó. Đây bà. Biết cho đây nè. Đây. Nó qua đây nè. Hey! Đọc đi đó. Đọc đi kìa. Nhìn biết đây nè, nhìn đây nè, nhìn đây nè. Nhìn đây nè, nó về á. Ai, rồi, Vimen của. Đọc cho kệ. Tắp. Cái này còn phải. Ủa, không biết nát vậy. Đây, có gì anh? Gọi ở đây tôi mắt. Vẫn khăn những tấm độ. Thì cái khăn. Đọc cho là sư cái khăn như này, coi là ra sư cái khăn cái bộ cái sinh viên. Nó nguyên chắc. Má 18 nghe con nói là 6 bạn trời. Con nặng rồi. Không phải luôn. Cho một cái gì anh khăn bộ sinh viên. Mốt ra thì đọc tên. Rồi qua lăng, quá lắm. Trong cái chương rào quá lắm, ở đây gần gần. Đây. Cái này đâu mà hỏi, kẹp thủy vô đó. Kẹp thủy vô bạn cái triệu mà có 2 triệu 7. Đây cái con trai á, cái mà. Này một nhận dao, một dao này nè. Đây. Bé nha vô. Có đéo vào đâu. Không dám á. Tao bán rồi. Chịu.
Nhiều không? Bao nhiêu không? Rồi à? Phải lột luôn. Trời lột á. Vậy quá. Phải lồn. Đây luôn, đây luôn, đây luôn, đây luôn. Nice. Đất mẹ. Anh đi. Em. Chết. Thôi lính từ lại qua tới. Đi đâu rồi? Check in đâu kìa. Này đó. Đủ có đâu luôn nghe nè. Đi luôn. Đây có. Biết, mình đâu biết. Hello, sure đâu. Phải lộn bên kia nào đi bọc vậy? Rena đi bọc Rena, đủ có chửi Rena. Cô mẹ gì vậy? Đó thôi. Làm gì với bạn? Lên đĩa rồi, lên 3 rồi. 30 điểm. Anh kia lên 2 đã. Bớt lên 2 đã. Mày luôn. 7 mét. Còn bao nhiêu điểm rồi? 70 hả? 94, 94 rồi. Để mày bắn. Mày kéo. Ok. Mày. Tôi được 4 game. 16, 17, 14, 16, 17, 18. Cầm điểm. Trời ơi, không biết chơi con chip. Đủ quá. Chơi con nào?
and live life massive. Talking weapon off the brandish. Touch road and hold the world hostage. When I start the bumper clad mash pit, when me step out to face get active. Active. Hey, can you start? I can feel my heart rate, adrenaline pressure. It's stormy weather, lightning, thunder, pouring weather. Yo, I'm a go-getter, try to do it like me, but I do it better. I got a mind that's clever, the beast inside is competitive as ever. I'm conscious, my subconscious, an accomplice to me. Wetter than Niagara. To my dog, I'm with the leash. Ain't no one holding me back, I'm a beast. Showing them all, falling my teeth. None of them with me in these streets. Ooh, Sky Bree hit me in my DMs. I've been trying to meet up and see ya. I can fly you out to Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me in the phantom off that. Yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like Sky Bree. Ooh, right beside me in the phantom off that. Yeah. Abu Dhabi with a bad bitch look like. You got the. I'ma catch a murder case. On my block, in this cock, mask on my face. Hesitate to give me some.
drum hit your face, you be like